hanya Jailot. Bukan pewaris. Benar nggak? Merah apa ini? Pure. Ini arok. Oh itu ada. Nah, mau minum Kamel ya, Kamel. Udah berapa kali singgah ke rumah sini? Apa ya? Udah berapa kali singgah ke rumah sini? Ada kedua kalinya kali. Kalau kedua kalinya berarti enggak lupa dia. Kita dia kan bukan lupa ingatan, bukan amnesia. Dulu kita minum di tempat Adi Damio masih ingat nak? Ya. Di sinilah kita jadi sahabat ya bro ya. Kita jadi sahabat, jadi kawan gitu dia. Dan tidak juga pelit kalau dia ada duit nih. Untuk apa pelit? Kalau kita punya duit untuk apa? Lama-lama apa? Kita pikirkan usia kita semakin deh. Duit juga tidak dibawa mati kan? Dan guna juga dunia. Kita mati. 15 usia kita. Pan katanya kamu minum Kamel. Belum ada. Depan itu. Mana ya? Ya waret. Inilah Indonesia kawan. Usaha dukun semakin free semakin ya. Biar duk garang dukun sebagai kawan. Karena duk mikir. Apuk tukang main keyboard doa. Kau ngomong aja Apuk bisa main keyboard. Nah, Dulu waktu hari Minggu kita minum sama-sama pakai pong banyak tuh, masih ingat ya? Cina Dayak tetap bersatu. oh Cina. Gimana? Ya, oke. Oke lah, Cina Dayak bersatu. Nyisip kalau selesai. Sit pun mau coy. Nyisip mau ya. Uman kati benang kayu. Nanti benang kayu man pakai jahit. Uman pakai tamban lah. Man pakai padai lah. Uman pakai rebung. Pakai asam rebung mah. Dalam ini main ke pasar nih. Kamu pagi wan nih Ben. Ada tuh kena hujan kadang-kadang ani. Kamu tadi. Kemoi juga. Lihat saya kawan-kawan now. Inilah kawan-kawan kami semua. Inilah saudara-saudara kami semua. Orang-orang Dayak ini. Anda kan mama muda. Ya. Kami tidak pernah memikirkan di antara satu sama lain. Ada makan, sama-sama kita makan. Ada minum, sama-sama kita minum. Di sinilah letaknya apa? Kebersamaan kita. Bang. Bang. Oh, kita nyanyi ya bang. Bisa nggak? Mau nyanyi boleh? Nah. Lewat jam. Setengah 1. Udah jam 1. Oh, udah jam 1 ya. Udahlah. Nah. Menggunakan kesempatan ya. Setengah 1. Itu di open ya. Yang satu sih udah lewat batas, nanti takut orang kampung marah. Sedang ya, jangan nyaring. Kita ngobrol ya. Nah, nyanyi bisa nggak? Lain kesempatan ya. Kita nyanyi nyaring musiknya. Bisa nggak? Enggak. Kita ini di sini ya, bukan kafe, bukan room. Singa punya. Karena kita ini berhidup bermasyarakat. Hidup bermasyarakat, kita hargai sama Bang, kita. bisa nggak, Bang? Lagu jagi. Kecuali malam minggu. Iya. Remix ko. Minum ya? Minum bang. Lagu remix. Minum. Ini kawan saya juga ya. Ini kawan saya. Kalau gelas nih pernah.
Kami ini biasa Minum. Rasain ya. minum di bengkel Adi Damio sana dulu tuh. Benar kan? Ya. Cuman baru hari ini nampak. Saya kira kemana, bertapa kemana. Oh kira mati ya. Enggak, saya enggak kira mati. Saya pikir ini ikut itu Nah, ikut mereka TKW. pangkal lima bertapa. Kira ikut TKW kali. Saya kira ikut tambak bayar. Ya, anu ke TKW. Anu ke Kamboja. Bahasa Kamboja kan pasti paham kan, Bang. Santai ya, Pak. Ada ya, Po, wakil po. Cuman kita ini Po. bukan tidak Tapi ya mengizinkan. Bang nih ngomong-ngomong udah sukses. Sukses apa? Saya tadi ngerekek dari dia nih, mesinnya rusak. Itu sebagai Dia bilang saya orang sukses, dia bilang. berarti kalian nih Sontok kami bilang. Kalau kamu satu-satu nggak mau ngaku orang sukses. kami masih sontok kalau misalnya ada kasih kami ini 10 juta untuk modal. Kalian nih Bang, satu-satu nggak mau ngaku sukses. Oke lah. Saya sudah sukses. Ya. Mudah-mudahan Tuhan bilang dengan Memberkati. kalian dong. Jangan sukses. Mencari, kita ini masih mencari. Kalau sukses itu kampung ini kayak kota Singkawang itu udah baru sukses kan. Kayak punya mood sendiri gitu. Lihat kami orang-orang kampung sini. Ini orang-orang kampung kami. Kan? Kumpul ya gini ya gitu. Mana ada orang Singkawang kayak kampung ini, enggak ada. Enggak ada kan? Minimal kau punya usaha lah. Itulah dia. Bersih apa aduh. Lemas gimana? Kayak si Adi Damio itu udah sukses. Kayak siapa lagi yang beli yang buka toko bangunan yang di tepi jembatan tuh siapa namanya? Alek kan? Arif itu baru sukses kan, betul nggak? Dia tuh enggak Itu bukan orang sukses, Dayak yang orang sukses sultan. itu. Itu bukan sukses, itu sultan. Sultan. Dia sendiri aja punya puluhan eksa, itu orang Dayak yang sukses. Sultan. Kalau kami ini masih jauh ya pannya. Masih jauh, jangan punya eksa. Mau makan aja masih susah. Kalau merendahkan diri Bang udah. Merendahkan diri ini. Tanyalah kawan-kawan kami. Orang Cina kan sawe-sawe nih berhenti. Cina kalau lawan Sin. Cina lihat yang Cina yang mana? Kalau Cina yang seperti saya ini tiap hari cari rebung. Tidak pernah nggak? Kalau Cina lawannya Sin. Berhenti tiba-tiba mulai terkena mulai serondon gitu. Enggak, ngomong-ngomong. Dan tadi itu Pak dari mana? Motornya Pak kotor lalu. Enggak, itu mestinya Pak kotor lalu. Dari gunung. Dari gunung. Memang boleh. Dari gunung itu kan. Bergunungan. Jangan masuk tiga. Enak kapan kau pakai motornya? Tiga le. Enak. Le. Nyaman. Sejinggo ko le. Dia bilang nyaman pakai motor kamu. Adik. Le. Sejinggo ko le. Ya pangkat kayu. Ya kurang. Sejinggo. Itu tarikannya. Tapi Nah. kalau itu untuk Kalau kau jadi sejinggo. medan naik gunung bagus lah motor. Nyeteng kali. Satu pangkat ke sejinggo. Jinggo. Pertama muka batu aji. Dan Muka itu gelondong. Tuh motor dong. Tapi kalau dia naik ke jalan sana sih nyaman ya. Daripada pakai Mio ini kan kecil kan. Baunya udah kena. Ini Bang enggak takut lumpur.
Tinggi motor tuh, Pak. Yang penting kau udah pernah pakai motor kayak gitu, udah enak naik gunung. Sap, sap, wah. Itu yang pakainya, bukan saya pakainya, dia yang gonceng saya. Nambat aja barang gitu. Itu Kalau baju. di gunung tuh, ya betul bang. Mainan. Makanya CBR, oh CBR ini sih motor itu mahal. CRF tuh. Itu mahal motor itu. Ya sedang juga, 30-an juta itu. malah lebih, Lebih ya? lebih. Lebih ya? Bicila. Pernah nggak? Enak motor tuh. Saya ada dulu ya. Kinori urut nih. Anak apa bang? Dia tukang urut juga tukang urut. Dia urut Ya kamu. kinori urut kan? Alah. Kan. Anak apa bang? Itu motor tuh bang Harry Ayo. naik gunung bang. Wow. Nah, kalau pakai ban 18 itu ya, memang tinggi lagi dia ya. Ah, itu lebih tinggi lagi. Tusoknya itu mahal tusoknya itu. Ya, kau lihat sendiri. Soknya itu mereka bilang itu 18 juta itu. Soknya itu Pak, 18 juta itu. Enak, makanya nggak terasa lubang-lubang tuh. Yang penting kalau ukuran ada yang goncengan gitu, yang penting kuat pegang aja gini. Itu soknya belakang bisa beli 18 juta gitu. Iya. Belakang loh. Kalau dia pakai ban cangkul gitu ya, di mana-mana Bang, pun dia masuk itu ya. sok tuh asli ARB itu. Ya. 18 juta saya beli. ARB mah. Coba bang lihat channel. Ya, mahal. Sok. Tapi enak makanya. Tuh, motor-motor sulap kayaknya katanya. Udah kalau di daerah abang itu kan di. Senang ya, waduh. Berarti habis di rumah Adi Damio, baru rumah abang lagi ya? Ah, itu komplek wah itu. Itu yang kerja di belakang Adi Damio tuh yang Mak Janda itu yang suaminya orang Cina itu siapa? Mak Janda itu yang suaminya orang Cina itu siapa tuh? Mereka sucit. Sucit kan? Kawan. Dulu ya tancak ya belakang rumahnya sana ya. Sekarang pun tanda mereka. Masih tancak juga mereka. Si Sucit kan suaminya kan orang Singkawang kan? Ya. Yang sakit tuh, Pak. Ahyan no ya. Ahyan, betul lah Ahyan. Tahu ya kamu ya? Ya. Memang berarti kamu asli orang situ lah. Ahyan kamu. Iya betul. Lelet ah. Bukan Tidak, dia ganti lagu. Dudung. Ini tukang main drumnya nih. Ini Bang, ngikut. coba lagu yang tadi. Itu. Ani. Nah, itu bagus. Ada Pak, kita minum sama Jojo. Jojo itu yang di bengkel Jojo, yang bengkel motornya masih ingat kah? Ya. Kan ada saya situ. Saya berapa lama saya kerja dengan Adi Damio? 1 tahun lebih. Mau gak saya telepon dia? Bukan napuk ya? Ini bukan ngabuk. Mau gak saya telepon dia? Bukan napuk ya? Kelapuk lain ya? Ya, muri komi. Aduh, Muri komi. Peranuk. Kailah tenuben produk kok. Kok, sakakin anda suka bang? Bang, kita bukan napuk. Nakimen kebot. Iyalah. Peranuk. Napuk tau kan napuk? Apa? Anaknya pengelian tuh. Coba namanya tuh. Puk. Ya. Nakimen drum tit. Hah? Dia tuh punya Ya. napuk kok. Ya, kau Ya. tahu napuk kan? Ya, tahu. Kita enggak usah pikirkan itu. Dia punya motor 4 silinder. Mesinnya Ya, babo. Dokor ki ojek ada peranuk. mesinnya. Yang penting kita Peranuk, keterampilan karak-kurang budaya. Wah, nikung kiri kanannya lah. Ya. Goyang Bukan bro. buk. Bamen drum. Buknya itu apuk.
Tapi nama Nyerap aslinya siapa tuh bang? Tahu nggak bang? Bong Tianfo, Bong Tianfo, Bong Tianfo. Sony Huang nama aslinya. Adik beradiknya itu Pampala Chen Junfui. Itu adik beradiknya. Dia punya mesin, dengan mesin motor, mesin mobilnya mereka mainkan itu. ya. Kawan bang? Betul. Ya. Tapi kekayaan, tapi Ya. kekayaan ini kan pasti mampu untuk keterampilan. Kamu juga udah kaya. Dia kayak apanya? Kamu Kayak gila ya. enggak gini, dengar dulu. Ya. Kamu Pak, kalau kamu ndak kaya, ndak mungkin kamu bisa bawa bekal ke sini. Kenapa? Karena kamu udah kaya hati kamu, Iya. ya kan? Kaya hati. Untuk apa kita ini Ya, kaya Bapak harta, Jai. miskin hati? Nah, Lebih baik kan kaya hati daripada kita ini miskin harta. Betul bang. kalau buat Coba saya kita kaya. nih. Nggak ada Ini kita gunanya lalu gitu. kanes kok. Kita kenanes kok. Kau lihat, no? Bang, Pemain drum nih, lihat bang, pemain drum. bang. Dengarkan dengan lepuk anak kemuliaan. Kenal kan? Tahu. Buka bengkel mobil. Beli apapun, karet, apapun dia beli itu. Seperti itu lagi. Memangnya orang kaya itu tidak punya kesempatan seperti itu. Keren dong. Iya. Biar mereka kaya, biarkan mereka kaya. Tapi nanti kalau udah mati gimana? Mati pun masih ada orang miskin yang kuburkan dia. Orang kaya pun masih dikuburkan sama orang miskin, Pak. Betul nggak? Yang kita sisakan itu kan suatu akhlak dan juga keimanan kita. Betul tak, Dek? Jadi kamu ini Bang datang ke sini, saya menyambut kamu itu sebagai saudara saya. Lihat sini sandal. Karena aku kayak masih lah agak nyubur nih. Iya, Dikubur masih kan, dikubur orang. Mereka itu masih dikubur orang. Dengan terus sombong dengan kehidupan. Kan? Nggak Iya. boleh. Coba lihat saya. Nggak boleh memfinansi. Berdosa itu. Betul Kami Bang? saudara semua. Saya hidup di kampung sini, kami itu saudara semua. Orang yang makan baubi kami. Hmm. Hidup semati. Mantap. Mau dari manapun tetap saudara saya. Macam mana? Makan. Betul tak, Dek? Saudara kita semua. Nah, Saya sebelumnya saya juga tidak kenal dengan dia, tetapi saya bisa memanggil dia sebagai adik karena saya lebih tua dengan dia. Jadi manusia karena manusia itu sebagai manusia. Iya. Sebagai manusia itu harus menghargai, menghormati antara kita sesama. Begitu dia. Jadi berdiri sama tinggi, duduklah sama rendah. cara kalau ngomong. Gitu dia. Betul nggak, Dek? Tidak ada kehebatan. Tidak ada yang di atas raja, di antara Dari raja. kita, betul. Selain dari Tuhan. Selain dari Tuhan Yesus. Betul. Dari Selain dari Tuhan Yesus tidak ada lagi di Boleh, antara raja semua raja. Kita manusia ini sebagaimana kita menghormati di antara kita sesama, menghargai kita sesama. Kita ini berkawan untuk menikmati sebuah kehidupan, bukan untuk meninjak, juga bukan untuk saling merendahkan, saling menghina di antara satu sama lain. Tetapi bagaimana kita ini kembali lagi berpikir secara
secara netral kita ini, kemanusiaan kita ini kembali lagi tentang sebuah akhlak yang baik itu bisa bagaimana kita memanusiakan manusia di antara kita semua. Tidak ada pandang bulu, tidak ada pandang suku. Kalian semua adalah saudara saya, keluarga saya. Disinilah yang dalam arti suatu pengajaran Tuhan itu. Oke, Mabuk Arseka. Di mana Pak yang tidak saya mampu kumpul? Panglima mana yang tidak pernah saya datangi? Setuju dek? Ini kawan-kawan saya semua. Tuh dia mau ngojek, minta ngojek Prano. Jiwa. Pranuk. Ay, Emil Ben. Tapi abang aja kusok motor kita tu kau. Jual. Ya, tenang ja, bro. Kalau motor saya tu udah saya. Biasa ya. Ah ya. Ya, masih mampu ndak? Kan begitu. Mampu. Abang masih mampu atau tidak gitu? Siapa? Abang bawa motor saya tu mampu enggak? Dia tidak bisa bawa motor. Jangankan motor, sepeda aja dia tidak bisa pakai. Oh kau. Berarti kita dua ujian ya. Kita tiga bang ni. Saya sih tidak bisa karena saya besok mau bekerja. Kalau kalian bertiga masih bisa. Kalau saya ini kan sebagai tuan rumah. Itu pandai itu. Nih, dek. Nanti kita merugi jurang. Mau. Oke, kalian bertiga aja. Saya ini tetap di rumah sini. Saya mau tidur. Besok mau kerja. Oh, oke langsung nggak bisa. Jadi ya. Dan langsung ya. Oke. How is Enggak my jadi going? masalah. You can my love in day. You my love in day. Terserah lah. What is my going? Kita bahasa Inggris. Yes, thank you. Yes, thank you. You are very well. I ended like and the best friend. Your friend, you are very well. Yes, and the like and the. Yes, thank. I don't know, and for you I know kong cry. What is a pit and a real? Okay. I real and then. Kalau pandai bahasa you are very well, imu kati bait. Bahasa Inggris ya. You are very well. You understand speaking English? Yes, thank you. Please, excuse me. Mana ya? Dia memang gurunya itu dia ngajar bahasa Inggris di sini. Sipu. Bukan sipu. Dan ini mah dia apa ya? Apa lagi? Luang sedot dan ini mah. Oh, ini Rod. Kalau bahasa Inggris coba banyak. Jomblo Ben. Yo. Samain keyboard nanti sana. Dia mau bawa kamu ke tempat band sana. Mampu Main keyboard. kau gonceng dia. Tapi nanti kamu pulang jalan kaki, Pak. Ada. Itu mah kakak saya yang kawin dulu. Perlu ke Ben? Perlu coba dekat. Itu Bang di pernah hidup dekat ya, Pak? Nggak jauh dari sini. Dia, Pak, itu Pak keluarga dia yang pesta tuh. Nanti Pak kamu bisa bawa bong lagi. Bisa. Gila. Bawa bong lagi. Kalau mau makan lo bisa. Bawa bong tunjuk itu bawa pulang sini ya. Gila. Kami tunggu ya. Pergilah sendiri. Enggak. Kamu bawa dia itu kan keluarga dia yang pesta. Dengan dia kali. Dek. Kayak. Oh bener agak Ini pusing apa juga. ini? Coba. Mungkin apa aja yang nak ke band? Enggak. Bang. Oh dia mau tidur. Oh, Mau tidur lagi. Nyarah ya, pernah enggak? aman kan? Apa pernah enggak nyarah kena kalian kita ya, nyarah. Kalau minum bala steady. Enggak, Bu. Dek.
Adek mampu nak bawa dia ke tempat pesta situ? Apo ambil pongnya itu ya. Suruh dia ambil tunjuknya, ambil apa itu untuk kita ada pong ini. tunjuk juga. Ada. Apa ini? Ada tunjuk. Gila. Nah, sepong ya. Ambil pongnya, gila. Betul bah, gonceng dia sampai ke sana aja di Peranuk sana. Saya tunggu sini. Nih, kayaknya kepala saya. Asli bah, betul bah. Ya. Enggak, kamu bisa nak bawa dia ke situ? Itu yang pesta itu bah keluarga dia. Kau di sini. Itu yang pesta itu bah keluarga dia. Jangan pergi. Waktu dah steady belum balak tu ya. Ya. Dia. Agila betul bah. Tapi abang udah ikut. Saya tunggu di sini. Arak ini kan masih banyak di sini. Saya enggak berani. Bukan enggak berani. Macam mana saya mau ikut? Itu yang pesta itu keluarga dia. Ngeluh juga ya mereka tu. Oh, ada Tidak apa-apa nanti. Saya masih tunggu sini. Kau bawa dia aja. Boleh. Enggak mungkin saya berani. Kita nunggu kawan ya. Kau bawa dia sampai ke situ tempat pesta itu. Pergi sendiri ya. Dia tidak ada motor. Sebentar aja pak. Sebentar aja pak kau bawa dia ke sana. Waktu cara mana ngadek dan ngadek. Bawa dia ke sebentar aja. Bisa lah. Bawa dia ya. Pak. Tapi hati-hati jangan mabuk. Enggak maksudnya. Samu 1 hari. Saya tunggu kau sini ya ya. Saya tunggu kalian. Paling ini tinggal bus lah kalian. Saya tunggu kalian di sini. Enggak pak. Betul pak. Bawa dia pak betul pak. Enggak bohong. Ini enggak bohong. Jalan nih. Pak. Kalau dia bohong saya pukul dia nanti. Kalau dia bohong saya pukul dia nanti. Bukan pukul. Enggak, saya enggak pukul dia, saya cubit dia aja. Saya cubit dia. Baca nih. Begini Peranuk. Lumayan pindah ya ini. Pindah ke sedikit. Itu kami semua keluarga. Pindah keluarga. Robert kami keluarga semua. Siap baru pasti jadu. Apakah di maka putar jadu? Kalau pagi masih jadi sapu. Kalau enggak Kalau ayah tidak bisa. masak kayak Bukan ini tadi. Ada Peranuk pokoknya. Saya tunggu sini. Jangan laju. Dek. Jangan laju. Ya. pegang di sini. Pegang, Po. Ada belajar enggak? Ikat pakai tali. Ikat tidak mampu. Bahasanya. Enggak, Pak. Dia Pak, enggak, Pak. Dia tahu. Iyalah, gurau. Suruh masuk hati itu mampu. Jangan lama ya. Jangan lama ya, Po ya. Cái lộ水木路ngay cấu cái gì ngọn to lý đâu cho ngay biểu nhà mê bây đó ngay lội水木na ngay thân môn na ngay thằng như sao của mày chi bay tiểu nhà mê bây đó ngay một水木hả đúng gì chuyện kia
Như tớ mày xa. Ada apa lu ngomong mai si Chen? Như mày thế, nghe đồ sen nhìn kỳ ribut ini na. Kali ba mũi giả đủ hay có ai chẳng nhìn lấy xích chịu ra ngao đi mũi giả bạn nghèo thân nhìn. Cuma ngay ba ai sắm yếu sao đi hả? Ngay kêu kinh mũi giả đang ai sắm yếu sao liệu à? Ngay mua bột xì phi yếu sao? Yếu sao giả xích chịu cầm dịch như siêu âm dịch giả siêu con này nè. Nhìn ngắn cội như này theo nó, cội như này想法，cội như nút pháp. Như做到根本你是就是跟人相學，係愛做到根本就愛先做到愛是超啊。Nhưng mà ngài lưu bưng ngài xây phổ đấy ạ. Ngài cá thiên shit mày. Dosen gitu seakan kayak situ. Ngay cũng như thằng Nhật Kỳ vậy đó. Kita bukan kayak situ. Kayak situ. Jadi ngay juga pergi situ. Ngay pergi situ dia. Ngay Trung Sơn à. Trung Sơn như dia. Juga piang liu, dùng thầm lượng phi piang à, juga chắn bùi chìm kim. Như sao? Ngay juga hay kayak như họ. Ngay mày sim kayak như họ à. Ngay mày chẳng ngã sim kayak như họ, ngã chơi kayak như họ, ngã sim hanya kayak như họ. Tapi ngay kan dia juga masa depan ini kan yang ini. Kita cái số kan mau hasil, ngay cái số aja tất cả bạn chen thôi xem nào. Ngay cái số aja tất cả bạn chen. Karena ngay du hiso. Chúng ta sẽ dẻo, như tôi chỉ mấy dẻo, cái mũi chạy chịu thì chết mũi nhìn mấy ngày xưa à. Cái mũi chạy chịu chết mũi nhìn mấy ngày xưa à. Ngày mỗi lúc á, ngày mũi chạy du hồi chịu chui à. Như chui á, mũi chạy như du hồi chui à, như buồn gì chui mò vậy không ạ? Như buồn gì chui mò xem nào.
kiểu sao cái thôi sẽ chỉ có một tờ sẽ tại biết ngay si số xin bị hại nhưng số bằng ngay siêu số sẽ à số tổng ngay tôi liền ngay cha theo lộ liệu liền ngay cha theo lộ còn cái mấy chỗ họ nhung chỉ có sản sinh tung này nhìn mà mày lá gì ba lại lá khút vậy sẽ siêu liệu như thếคนấy nhìn cái lời đi mà ngay lời đi tàng ngay à ngay lựa bữa chỉ chú bukha nhìn có ông trong sự cả chỉ chú bukha nhìn ông trong sự cả nhưng ngay tăng thủ ngay hàng thủ cái ngay ông trong nhảy nổi mà như nhiều con ngay vậy như xin nhiều con ngay vậy như vậy như bật trước để mùng chung ăn xẻ mình ngắt xưởng pháp thật phân thải vậy mình ngắt xưởng pháp thật phân thải như mùng chung bật trước ăn xẻ nhở à liên chơi kỳ tại ở đây ngay vậy à mình ngắt xưởng pháp thật thải mình ngắt xưởng pháp thật thải như mùng chung được bật trước để bắt thật phân xẻ ngay trường hợp một khổ nên hiểu thầy của thiên ngay trường pháp một khổ nên hiểu thầy của thì cả thiên thì bay phiang rồi yêu cả thiên thì bay phiang rồi yêu nhưng những cảm giác đấy những cảm giác đấy như chơi cái tin nào nhở những cảm giác đấy như chơi cái tin nào nhở nghe tin này tin này ăn khen à ngay cái xả liệu dư nhìn mồi nhìn nếu sao thật xin cá như đâu thật lưới cái nhiều hắn sẽ nhà ba nhà mẹ lưới hắn nhà ba nhà mẹ hung thì chỉ mới chính chỉ tiêu thụ bên buồn xem như nào ngay cái tan tên kêu chuối như nào nhưng ngắt xin chết bên nhiều nhưng muốn lấy xe cái nhưng muốn ngắt xin chết là bởi lấy xe cái sòng chân phụ ngắt xin chết ngắt bên nhiều nhưng muốn ngắt lỗi như là bởi kén lỗi những đôi chân phụ ngắt lỗi như là ngã mẹ bởi kén lỗ ba mẹ đó chân phụ đồ hệ ngã mẹ kén lỗ ba đó chân phụ hệ ngã ba liệu mấy cái phu sĩ cũng chơi nhà bao á cái lọ bạ chơi nhà bao cái dòng chút ngày nhìn đây chơi nhà bao rồi nhưng cái nhìn ăn sạch là lắm nhưng chỉ chút thôi cái nhìn mày ngã kim cũng xì mày à kiểu sao bởi mày cái mày cũng ngay xịt chịu ấy ngay xịt chịu bắt mình lắm dán đồ hành nhiều bỏ này nên đồ hành nhìn mày nhưng mà ngay bắt nhìn chun trùng này như nào ngay bên đây là chỉ chân trùng anh này rồi thằng bên là khút chân trùng anh này đừng ngay khéo pha còn đó ba ăn họ ngay bên là khút chân trùng anh này ní khỏi đi lấy tùy ngay khỏi đi lấy gì ní còn ngay cái trùng như kiểu chân bản theo ấy你可理来起爱的，你起爱穷有表现蛮漂亮。bây giờ còn sắm còn ấy hi mấy hi đó ấy khơi kiểu á chứ mấy chân bụi chả ngay dùng bà hà xả lúc 20 chọn à
chắc chắn không đi chọn à nó mới nhìn nên điều ngay bị chọn ý yêu thông nhìn vậy ngay nhìn tùy sẽ là ngay nhìn thông nhìn giúp bộ đồ ngay nhìn đó tu là gì vậy tùy sẽ là nhìn đó tu thông nhìn hạ cái nhìn đó còn hạ cái phải tu ngay nhìn giúp bộ đồ ngay tu là gì vậy ai có đang bro nhớ sao như muốn nữa ngại ổ lộ như nào nhưng muốn nói lại như cậu sầu như nó có gì chỉ có gì này chỉ tôi nhớ sai đi ra tùy xem đó ngàn nhân cho chơi thông nhân hạ cả nhân thì nhị dữ liệu đó cho bộ tổ ngay nhân chơi là gì phát nhân hiểu bộ ngay mình tu lắng hiểu bộ ngay chơi là gì hiểu bộ ngay Ay makan malam. Nghe bác bọng à. Nghe xích phần xích đâu kẻ lên nào. Thế sao anh tôi nhìn lên kali. Nghe tak gerakan perubahan kah? Nghe saya rekrut dia dah sang. Nghe sih rekrut lo như nào. Ngay recruit tổ lộ như này đó lộ như hạng nhận à ngay recruit đi tới hiểu sang như này đó một bên cái khí phủ một bên cái bù trí một bên cái phát xa một bên cái con xoay ngay recruit đi đâu lá gì hiểu sang như này ngay kèm chữ gì lại ngay là ngay thầy con à ngay không bị con này như nè ngay không bị con này như nè Sở dĩ đều kinh vui như đó ngay juga may campur kayak tahu sang saya ngay juga may ti kayak tahu sang saya ngay juga jicak titik komen aja jicak titik ada jicak komen titik aja ngaduk may komen gitu sah karena itu cái dampak bahaya ali FB zaman kau đó đó các cậu đây cậu thấy cái hỗ chu cái lý dịch bà cái tu dịch tích tụi mò cái dùng chu dịch tích bà cái tụi mò thì các con mê chim cái kinh bui nhị cái tôi khen cũng vậy nên kiểu kinh bui nhị kỳ tôi hiểu như vậy kỳ tôi thái lượng từ gì chạy nhìn này nhung nhé sim trung như kiểu như kỳ tôi thái lượng từ gì nhìn à nhé sim trung hàng出来的như kỳ tôi sản sim từ gì nhìn như kỳ tôi hỗ trợ từ gì nhìn nhung anh nhung chú hổ à nhé tụ lượng như kiểu thái nhung chú hổ à nên kiểu ngắt tụ lượng kiểu thái đó ngay hiểu cả phân nhìn à ngắt tụ lượng kiểu thái đó ngay hiểu cả là gì à
ngã tù lượng kêu thấy đó ngay hiểu cả liếc cái mặn tù là liếc sẽ ngay lồng trên ngay bị chăng mấy cái bữa ngay bị chăng nhìn của lòng bánh còn ngay ngay bị cái nhìn cái siêu ngay con này nhí siêu ngay chả hề nhí bún cái xí cái lấy chỉ siêu vậy anh em chưa hổ hề nhí siêu ngay chả hề nhí bún cái xí cái lấy chỉ siêu nhí vậy cái anh khen còn ngay tại vì thế kiến bữa nhật chim chiu kiến bữa nhật chim chiu cái khen còn những chim hết các khen còn những tại vì gì các khen còn những cái mô song thiên các khen còn những dù gặp mang còn có cái dù tạo lộ thị nhựa tí bị bản thiên đều rồi hả tí bị bản thiên đều tiểu rồi như là hay ký dù tạo lộ thị nhựa ba ký hiểu còn lấy cái thị nhựa ấy buôn phá liệu nên cái bên trên mô chuột số gì lâu cái buôn lấy thị cứu thun hay gì nào số gì kia tu buôn lấy thị cứu thun hay gì nào ngày hầm liệu ngại nhân khi mà phải đi kiểm tôi nhụ ấy bữa ngày bỏng ổn định kiểu sao cho thải oxy ngày nghĩ kiểm lấy bữa ngày bỏng các bạn để đi mà sao cho thải bỏng vậy nè cái bữa gì nè cái tôi lý như thế chẳng nghe hiểu perintah gì ngày hầm nghĩ khi mà phải đi ngắt chịu tôi hành dữ ngắm cái chấm mưa bỏng ngày em phạt gì sắp được ngày gì cả ngày trường ngày cho hot ngày mình lội水母cái chữ bơi xịt chứ ngày trường ngày mới xịt chữ ngày mới xịt chữ nó âm luôn ngày anh hồ ngày sau rồi tôi sẽ ngày cầu tiểu nhà miền đó lấy chân vùng ngay kể theo kiểu duy thầy thấy lịa là lì được ngay kiểu theo kiểu đó duy thầy chơi là lì được ngay nhìn quá dạ hành nền hòn ngày ngay xì xa lần cày đó duy thầy chơi là lì nhìn số thì chỉ mình ngay nhưng hết chung kỳ tới chân mình theo nhiều tí vậy nhưng mà còn ngay nhung tiền chi lùng như đó thì tôi nhìn cái xe người tiền chi lùng như chi mình ngay như chi mình ngay ngay tăng như mình ngay xem ngay tăng như mình ngay không như không ngay chung kiểu chân mình theo ấy nhưng mà ngay không cái chỉ ngay kiểu không ngay tiền này chỉ ngay tiểu tiền ngay chỉ ngay kiểu ngài nhá mang có ngài nhìn vẫn hiểu tin rồi nhá mang còn có ngài nhìn vẫn hiểu tin mang có chín nhìn ra mang có chín nhìn ra chỉ mày khi đồ dụ chặt lộ hẻo đấy dụ chặt tiền nạn nhá chỉ nhìn nè hắn bị dụ lộ hẻo dụ tiền nạn ngài như là mình hiểu ngài này kêu chín kêu khen son nào kêu lì hỏi hắn như chặt bồng bút hắn như chặt bút hì ngay chọn lấy gì bần mà bần đang có hù thầy nhưng mà ngay đi được cặp tết lấy cái liệu mất hàm sang thùng liệu mất hàm nhìn sân hàm liệu mất hàm nhìn rồi ngay thứ đi tết liệu họ các cái cặp cả chim tết một cái cặp chén tết liệu xuống thấy chỗ liệu
ngay thấy không nhưng mà ngay cái siêu siêu nhân sinh路线策略相同的nó thầy chế hành du lịch còn thầy chế cầm xe gì cái thầy chế à thầy chế ngay cầm xe gì ngay chủ phụ như pin on thầy kịch bù dây bù nắn bạc phiền chú khơi kiểu thấp gì phong kịp lý siêu ban xây môn sống như anh đó sống như anh đó thiên thị sinh minh hiểu bộ dụ nhỉ Nam mô A Di Đà Phật nó thầy chế như đi khỏi đó ngay khu đó ngay thầy chế như hắn như tạ kêu ngay giả ngay chiều sen ngay chiều quỷ à ngay chiều sen chiều quỷ đó ngay bà trong quỷ à ngay chiều sen chiều quỷ ngay bà trong quỷ à thầy song lô kinh có liệu ngày à nhắm lô bông bà có liệu ngày đâu lagi à ngay chiều xích chiều lý tự xích chiều rồi hắn dụ phòng này ngay mua cái gì đấy liếc cái xe cái sổ nhìn min puji ngay phá sáng ngay buli ngay mấy cái từ ngay mấy cái mà ngay langsung progress như nào vậy nếu sao bagi cái chân buat saya jual ya ngay mấy con ngay yêu ngay mấy con ngay kẹng ngay mấy con ngay lì hỏi bagi ngay nhớ sao chân buat saya jual cái gì các akun siluman memang kêu bungai các akun siluman mang kêu dia bukan ngay chim kit simba pun le akun siluman sot ở miền mà lihat le akun siluman mang kêu kit sim mà nhở mang kêu kit sim lihat le akun siluman mang kêu kit sim mà jin bữa put ko cái nhìn ba thật phun kêu sim mà nhở ngay ko ba ko chơi ko lia ngay ko chơi ko akun siluman à bukan ngay pura akun siluman putih tapi likin pun jadi akun siluman pi ngay dia mang juga ho mang ju kongko juga ho yung ngay chỉ là ăn sinh chi như vậy lấy chi kiến ba tay đâu ngay li hi leo lấy chi kiến ba tay ngay likin pun ngay cái nhịp chi leo à ngay nhịp chi hay ngay kiểm lấy kỹ phổi ba ngay khổ gì ở đó khổ gì lấy còn chút cô phải với tùy gì cái đâu như này đã bị ngại mỏi put cô ngại mỏi nhưng ngại luôn chỉ ngại mỏi biasa aja santai dalam hidup tenang dalam berpikir senyum menghadapi masalah apapun liang ngetungai semboyan yang untuk apa kita mempelajari ilmu padi? Untuk apa kita itu mempelajari ilmu padi? Kalau ketika suatu saat nanti kita tidak bisa menundukkan diri kita. Padi yang semakin berisi dia akan semakin menundukkan kepalanya. Itulah yang disebut dengan ilmu padi, bro. Ya, lihat mau bocon kau, kawan. Hắn như liên phá cầu đấy ạ như bố chân cầu như liên phá cầu à ngay họ lấy cầu hỏi mệt mỏi ngay chế họ lấy tùy gì đã sáng thủ ngày cầu à tự nhiên nó tự nhiên sim tự nhiên khéo à tự nhiên là chẳng pháp à tự nhiên là thằng pháp à tự nhiên cái con pháp à nhở để học bố chân cầu à
Ya. Liu Pundian kon bro. Sebenarnya ngertinya arti. Ini kayak arti ba. Ini arti sesungguhnya ini si jelaskan mu tang. Ini ba. Hamai kim lip dia nyong. Ngerti. Lihat dia hama suatu kode jangan. Dia kayak kode jangan. Dia kayak kode tidak berkepanjangan jangan. Bro dia dah. Ngerti ni hama kim lip dia. Nan kêu ngay chỉ đó ngay mô tịch thủy đó lý tế với thầy cả trùng nhìn ngay giả hề ngay ứng xịt còn ngay cho ngay giả hề ứng xịt còn lý tế nhìn xa lạ như trò chùa chỉ cả hai nhà lý định lấy tham khảo tới cùng xéo từ di sông水침熱條門路，吹裂世界上嘅生痛啊，用嘅啦，呀，ngay đi nhân mã sụt, bây giờ用嘅啦，你 bro theo chân bro đâu kiến hả đấy, ngay đi như hàm ngay học kiếm liệu như bởi như con ngay xịt tiểu xịt ăn chơi liệu, ngay đi như thấy có ngay đi như thấy có ngay à, ngay đi như sẽ ngay à, ngay đi như con cù ngay à. Jika lip tu ba, jika me paksa nyin, jika me tiêu nan nyin à, jika lip jika me kifu nyin, jika lip jika me kifu nyin à, nyin ai con, me đến đi con, nyin ai lượng bên lấy xiong pháp, lượng bên nút pháp, lượng bên lấy thăng pháp, lượng bên lấy con pháp, các kia cái sáng sẽ liệu nhung à. Ngạ lùng chếtกันnam mô a mi đô phật mang du nhi bộ ngày đó cái thiên điếu bộ liệu ngày như nào mang du nhi bộ ngày à đó mang du nhi bộ ngày à mang du nhi xin lấy bún ngày dịch chặt tàn đã tại nhà nhung đó hàm ngày thụ lên nhung ngày xề xì nhung đó thụ lên nhung ngày tàn đà nhung đó ngày tu mengerti dia nhung tapi mang du nhi ada katian ba utus ngay ali dir ba si đó ba đâu lý kiến bây giờ ngay kiến có lý theo lũ như nào nhung ngay kiến có lý theo lũ ngay hàng chọn lý theo lũ chỉ kiến ba cái thôi ba như nhiều còn đâu nhiều bị đâu kiện cho như nhịn cái xí kiến gì bị chìm hết à như nhịn cái xí kiến gì bị chìm hết như thằng ấy còn hay còn cái chọi như nè như ta cái lọ như ta đâu cái dịch lọ đó như nhịn xí kiến đó cái xí kiến bị lấy ôn phải gì xích kín cái hệ hội như này giống là những siêu lượng ban hình lấy phá sa gì bù chỉ giống lâu nên cái lâu gì giả su giống như nào cái gia su bún những cái dùng cái chẩm bụ sốt đầu miệng này bù xin sốt đầu miệng à khi cái kayu salib này tèm này chui này tả theo chuồng tàu mụ chui à kết chua tao mày kinh bún như vậy hắn ăn tôi nhìn phùng bay ghế à giống thế nào à giống chiêu hổ à để ngay sự gì đó ngay trước ngay mày giúp cho chủ tùy gì như đâu xa ngay khéo chung mày cũng xa là ngay cả như sao thọ tôi dân liễng ngay chẳng tôi chỉ kém ngay mô kít xe cái nhìn ngay mô kít xe cái nhìn ngay hải còn cái dịch phụ phụ nhìn này không vậy các bạn ngay đi với tụi chuyện họ ngay ở lùng xin khi chuột điện miền chu ngay giải bị trường yếu xài nhồng đây
đây cho liệt sản sĩ cho liệt sản sĩ chim dạ miệng gì vậy ông ạ dạ hay ngay mi liệt miệng chú lấy thổ xịt ấy nhìn ngay rồi ngay thịt cá jadi ali di ada ngay lộ liệt miệng chú đi đó ngay li rồi ngay thịt cá ngay ba lấy câu cặp pen diu chim pen diu ga lấy nhìn xịt lấy tả xong xịt ngày mua du tủ chuẩn cho cả tổ lẻ như thế nào ngày mang du tủ chuẩn cho cả tổ lẻ ngày mình trồng cái đâu xả như thế ngày mình trồng cái gì phụ phụ như nhau hết xí cái ngày chim ngắt lộc pen diu tao kiến bây giờ mang chim đỏ ngắt lộc pen diu tao kiến bây giờ mua chim đỏ ngày hắn sở dĩ ngày hắn bật là hắn liệt miền xuôi rồi đi ngắt pen diu bởi mua cậu FB mo yang ngay juga bung pun min. Atau nggak kawan ngai chim doleu, tapi menga cincong penju yo. Cái xe chỉ dẻo vậy. Ngay chết bắt xoay cái cùng chút kẹt gì bây vậy. Nhìn kau lip như tujuan chok, vậy sao là? Như nhìn tujuan kili soseli, như nhìn tujuan kia untuk li pen shot, như nhìn tujuan kia untuk lai chim pen juga, ngay juga chim pen juga. Ngay cái tujuan ngay chim ngay chak pen juga vậy, han như kau lip mò nhung à? Giờ han xoay gạt xoay, dạ hè, chứ mà ngay han xe hàng ngay cả cái bún khoai chỉ dẻo. Nhưng mà nggak sadar pindah kampung leo yang. Tahu kita juga mah berharap gitu. Han juga ebi. Han juga ebi ngai ba an thang leo an to leo. Ngai thang leo an to kia sa cũng kia bị hết rồi yang đó. Nhưng mà kita bây giờ ba ngai mang cái chim đồ kia. Ngai muốn hiểu chim đồ kia kết thiền phá chứ. Chứ sao kia muốn thiền phá? Chứ muốn kết thiền phá. Có cái kêu bị gì đâu vậy? Kêu xoay gò ngáp hình nhiều kêu xoay gò bò à? Cái gì mới chỉ nhìn mà, cái gì lại chỉ nhìn mà bro? Cái gì mới chỉ nhìn mà, cái gì lại chỉ nhìn mà bro? Muốn mày ngay cái dây sủ tặng ấy để cho này thông chặt chạy, liệu sao xịt cái水, xịt liệu cái水ấy dây theo hay cho, cái gì vậy như sao mày yang như sao như vậy như sao mày luôn kìa ngày mang tí tật gì chứ mà ngày mang thầy ngày mang thầy ngày anh kí ngày chứ cho anh kia do hành như vậy ngày xí chờ chụp bá sáng kìa kí xí ngày xí thằng cái sao cũng kí chụp liệu bá sáng nhưng mà kí nhân tụ kìa tụ kêu tụ ô thiêu tụ miễn thiêu tụ xẻ thiêu chứ mấy đứa thằng kia sân kiểu giống hết hảo hay là kinh đi bị hết rồi ngay phần nhiều chín cho ngay chỗ ngay ăn sim châu gì phần nhiều không nè ngay phần nhiều đó ăn sim châu gì phần nhiều kinh tiêu sổ ngay mò ngay juga đi tại vì ngay du bụt con apa ngay sim chung mà ngay xả lu du sổ gì nga như vậy bố mày ta có bộ việc gì đó 5 tuổi ta có bộ việc gì tại bên shoot yung tài lượng xăm chạy không đó đã giải phạt tiêu đâu rồi thế lượng xa bên này kiểu là shit nhau ngay đủ shit đâu tụi mày ý bệnh shit lấy ngang lip đi đi đấy những shit ô kiểu luôn là mình nhân cái tật ngày mồi không đó shit à thế cái một cái bị vậy mày ngay tụi dân ngay chi một cái ngay chứ hồ liệu ngay trước tụi ác của nó tụi dân ngay chi một cái ngay trước tụi ác của nó ký xe cái lượng xoay nhìn con đỏ phong kìa miệng cái chim xịn to lên xịt nhiều kìa bà căn bốc mày ngay trộn một cái lội cái cầm bông túa lội cái thì phong aja kiểu cái xịt tròn xịt tròn à chén to lên cái xịt chim màu kìa thế cái chim màu kia ra ngay trước tụi bảo cuốn nó chứ ngắt tụi duẩn thế nhung à
nhưng muốn ngai untuk lấy pen sat nhớ sao ba mua to pun pen sat ngai pen nhiều sao nhớ sao ba ti đặt đấy nhưng đi ngai pen nhiều cái hả hay ngai pen nhiều nên nhưng đi ngai pen nhiềuแต่ไงไอ้เพียนนี้都啥的你要上的ไงเพียนนี้ต่อไปกินบ่เนี่ยบ่หมดปมบุลีก็ปมบุลีตัวไงยังแล้วอ่ะ bro ก็ปมบุลีอาจจะตัวไงยังแล้วอ่ะก็ปมบุลีโมโหตัวแล้วอ่ะcái pembuli pun kan chỉ siêu leo ấy là vẫn chỉ có ngay cái lẽ lẽ các ngành trang chưa liệu như đâu sao trang liệu ung đi cái đâu kiểu liệu à所以đầu kiến pun ngay cái lip limo pembuli ngay lip limo pembuli vậy nhầm cái sao buli ngay à dịch sen trả chẳng ngay mấy sen trả dịch bàn trả chẳng ngay ham cái hạt được cái đồ đó pun ham cái bersedia untuk kiến pun lại buli ngay bahkan cái dịch phu này pembuli aja kiến bui itu cái han di kon ngalip ah em còn thải khung này cái pembuli aja cái kon ngalip kiến bui itu cincin sama batunya di mana ngay biong hila ngay liu bún thầy coi ngay liu bún thầy coi ngắp bộ bút bát mê sầu ngay bộ bút bát mê sầu à phung san phung phổ sò liền phu thung phi thiệt cột à tu hành yêu à anh này bún chịu à cái xung cung ngày san ấy ngay hiểu kiểm chuẩn này xung cung ngày san ấy bún kiểm chuẩn này kau wayang samara jangan pun bener wayang samara ngày hội thiên thị nhân sinh quỷ đường bản千年终结của nhị xu à ngày hội đó thiên thị nhân sinh quỷ đường bản千年终结của nhị xu à这是我们中国人风暴流杀机呢，条理都太海浪的，过里都太火开的人呐。你50歲人忙死來啊！你50歲人你40歲50歲的你忙死來啊！cái 70歲就吐了個2萬7千人終結管理書嘅，你本身愛講話。你本身愛講嘛？hay còn nhí本身kan愛講，愛tantang như đầu chiếu dari Quran, Injil, Jabul, Taurat, Konghucu, ngài tantang như đầu chiếu, ngài tantang như đầu chiếu, li kinh bu như đó, kinh bu giả, ngài tantang như đầu chiếu. Ngay còn du lý bà ngay mê cả nhớ sao còn nhớ tên đến chi bây giờ nhớ sao này cái còn à ai còn du lý ở đây á ngay mê chồng nhớ sao dùng còn chơi tên chi bây giờ nhớ là phố cho coi mà leo nhớ là phố bên nhìn tiểu leo nhớ là phố cạo mày xa leo rồi nhớ mê nhớ ba sáu nhìn lui đâu rồi mà cái họ mà xì thông nhân tiên chi nhân thông chun là xì thông nhân à bún nhịp bún to chậm出来 bún lá chi thông chun này nhân à ngay còn thằng cái xì thông nhân à chứ bây giờ còn thằng là xì thông các xì thông nhân à cái còn bên chi bây à thu mua suy nó mua thu suy nhân à cái tiểu cái mi chi xì thông nhân à cái tiểu cái mấy chi xì thông như nè thông chun xì thông như nè môi trường là thông như nè cả thông nhân mỗi phiền sọt rồi các phiền sọt các mấy thông như nè
偏出来的没同人啊，同人啊，在中间防住腐败这些啊，perang saudara kita kalau gini lah ya, Holland manglok gini ada, chung kết hết độ khủ à, muốn bày chung kết cái chi xèo dynasty chi xèo đó, kita sa kêu khủ, kêu sa undit perang saudara, cháu lọ gini lah ya. Như Kimos siêu siêu tiểu nhà mi chia. Nhật Bản sĩ cái ai còn sejarah ai mau xem nào. Hay Nhật Bản sĩ cái ai còn sejarah ai nhìn đã nhìn phải lấy có. Ta đang chung kết phẩm tu phủ à. Ngay yu pu thao bên nhớ sao còn mà. Ngay yu pu mày pu nhà bố à. Kalau ngay yu Jepun pu ngay me pu nya bo ai pu. Tapi tenang tak dia lit shit. Chạy xí heo, cok cha này chi xí heo. Perang dunia pertama, perang dunia kedua yang mana. Ngay tu henti. Nếu sao tí tiểu nhà mi chi à, tí tiểu nhà mi à, như con ngắt soi nha. Các Hiroshima, Nagasaki aja yang dia tidak. Itu yang menghidap kayak tetapi ngerti ke sejarah, ke bom ke ton aja jangan henti ya. Minum arak putih. Nyameci ngai me ham nyimai bungai ya. Ngai minum arak putih, minum arak hitam, minum arak hijau ada. Những siêu còn lý đó tiểu nhà mi bây à. Ngay chân nhớ sao thông nhân. Ngay mua chân thông nhân à. Lá tía chẳng được một chân à. Mấy còn thông nhân. Lá tía chẳng được một chân à. Lá tía chẳng được một chân à. Mấy còn thông nhân. Thông nhân bây giờ ảnh hưởng à. Nhằm đi theo cái sau rồi đi theo cái cái sống thông aja. Sao nãy kita sống xây thép aja. Bây giờ thông nhân gì hưởng à. Nhằm ghi ở sân thị thế chứ lá chế cho cái đồ một cái gì à mẹ thầy bằng cả lì mắng ấy đồ một cái gì à nghe thầy thầy lại thầy nghe thầy này còn đang nghe tôi thầy là gì theo gì nè cái sao bằng cả lì mắng ấy bằng cả nam à như gọi nhà mẹ chi mà nè ngay chị mới sợ nỉ hoang đó ngay mẹ chín nhìn phía đó ngay mẹ tầm bà là ngã lì đi la lì đi đó ngã la lì đi đó ngã chín chết bùa đó thông nhân phân nhân la gì chín bùa ngã chín chết đó man tu la tu ngã chín chết đó ham nhớ sao cột bụi hết rồi đó nhớ sao xì thông nhân mày la đi hết rồi vậy nè nhớ sao được xì thông nhân nè nhiều chi bài về như con ngã la như nè ngã la như này đó ngã la như là tiểu nhà mẹ như thằng chứ này ngã la như là tiểu nhà mẹ ngã la như trường giáo sa xì thông như nhau nè ngay chỉ chiếu ba nhé nào kau kata bakso ni Huang berobat chúng nhớ nhìn đó đi liệu bắt ham tội detective những dia mà liệu bắt detective những dia ham liệu bắt bầm bongkar di kayak kasus aja nah chúng nhớ nhau tiên tri của đó nhớ tiên tri của đó Intel koji nyamar nyin ka pot khongin da koji ship nyen na untuk mengungkap jika kasus ini na hai kong kin bu như là kin bu như hai kong cái chi siêu hai ngay mo ungkap các cái sang sẻ đó mungkin như han bớt ni hoang phiền chiêu à nhiên bớt ni hoang phiền chiêu à ngay còn đang ngay du còn du em mo còn ngay còn mo à du ngay còn du em bo ngay còn mo
ngay mengungkap jika kasus kan baca itu me kasus pun pagi lip tentang Chin Yunfei leman còn ngay tu hai chim tổ đấy cái gì nè cái miền du mô lộ media ngay tu han bổn sĩ chim cái gì nè cái số đi hoa ngay lặng xuống hiểu cái bục hạ rồi bên ngay tí kia hay Chin xin à cả xin à Chin thung à cả thung à ngay tu han tí à ngay rồi ra bên cái phát suy như nè như mày như em mà muốn cái tentang thiên cả thì như ngay cho thuê sĩ xin đến như thiên lý thì lý như nè nhưng mà nữa là nhân dòng nhìn hiểu siêu ngay mà tapi cái thiên này đấy cái thiên đó ngay tụ cái ngay hàng đấyว่าcho tới bún cái thiên này à như dòng nhìn siêu ngay mô siêu con à ngay tụ cái ngay cho tới bún cái thiên này à kéo lì hay ngay kéo khéo ngay như thế nhưng kiểu theo kiểu bằng xỉ lời tầm pa lá đó ngay cầm tàn tăng hay còn nhiều thật cũng giống xến ngay làng sông hi đầu kia bụ khai đến cái hiông lù bật ngày này ô xí ột cái lung xin giang này phăng nhau đó bà cần ngay dịch chạ kiệu tiêu cái hiông lù dịch chạ kiệu ngay tiêu cái thần anh em cái băng thùng băng hỉ lấy à ngay dịch chạ kiệu tiêu cái hiông lù dịch kiệu ngay tiêu cái thần à jadi ngay ingin sih menjelaskan ada cái hiông lù ngay khối gì này ô xí ột kia phăng nhau dia bà cần ngay dịch chạ kiệu đó ngay chỗ kiệu tiêu cái hiông lù ngay chín kiểu ngay tiểu cái thầu nào cũng phải cái thản phung theo à bông theo lầm theo chân theo mày tiểu cái mày chi theo vậy đó ngay chứ tiểu cái thầu nào tại cái băng hình thú đó ngay chứ băng cái tiểu cái thầu nào ngay mày hình ra băng thùng nhìn mà ngay nhưng còn bây giờ như thằng chín này như thằng chín lại ngay cũng cho lý gì bây giờ tại biết ngay môn nền tăng sở múa băng thùng nhìn ngay môn nền tăng sở múa băng thùng nhìn nó các bạn như thằng họ này à mereka sampai punya potong cái video, mereka punya potong sampai cái clip itu punya potong kecil yang na. Tetapi ngay cầm con ly kỳ boy, ngay cầm mình jamin yang. Bang ya. Tapi như này potong video juga bermasalah lah. Cái như này potong video juga bermasalah. Tapi cái potong ini cuma Malaysia aja. Ấy cậu thầy và ấy cậu trường à ya udah như mà sao buồn gì kiểu ngay à như mà sao buồn gì kiểu ngay à mà sao cho cái xã xí à cái sinh thành ngay chứ làm việc phổ sao chiếu gì à cái sinh thành chứ là biểu phổ sau siêu ngày chứ là sạ siêu gì à ngày chứ là phần nhỏ chứ là ô xì à ngày chứ ô xì à mày đừng gì chứ là chui chiêu à mày không lúc bắt chứ là tập chiêu à nếu lý hay chỗ tôi đủ mày chống mông bảy leo à chỗ tôi phiền sọt đây phiền shit đây có to à phiền shit đây đó phiền sọt đây có to à chỉ có mày tôn trọng sen mày tôn trọng lấy cái sinh minh mày tôn trọng lấy chủ chủ vậy nè như vậy cái dịch phụ phụ này mày lấy chủ chủ à dùng sinh minh sinh ra lấy thổ xít à ngay của cái thằng ngay mày chung phụ lấy cái chủ chủ à ngay mày xong xin lấy cái sinh minh à cái dịch vụ của nó dùng để cái sinh minh sinh鲜来投资的，ngay cảm mày,你不đi cái mà,你做cái啥事嘛？你做cái啥事嘛？nhớ rằng gì còn lý đâu tiểu nhà mày bơi à nhớ đâu xỉ thông nhiên cái dịch vụ này xỉ thông nhiên ra nhưng xỉ dâu còn lý đâu tiểu nhà mày bơi à
nhìn siêu còn lý đó tiểu nhà mi bây giờ đó nhìn siêu còn chút đây bây đó là cái kẹo luôn thế này đó cho cái kẹo luôn nè như tết đó anh cho ngày một thằng gì à như cái chân tôi ngày tụi mày như nè ngay rồi nang ya bro ya intinya nhiều hadir mah nhiều hadir ada berarti ngay lu ngay cầm tổ chút nhau ngày sĩ chiến với nhau sao con à như lý tệ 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 như tiểu nhà mi như sĩ thông như là như bữa nhịp bún to chậm chút này nhén như bữa lá gì thông chút này như là ngay lối shit của cái thằng à ngay kinh bữa nhìn ngay kể soạn thì lại số bảy dưới tàn đã bộ đi cả tao mày ngay bây giờ ở sân hồ còn ngay còn cái dịch vụ thông như bữa lá gì thông chút này thông như là đó à ngay sân kể soạn thì lại cả ngam miền cả ngai nhìn này đó jadi ngay juga mày thật pun ngào untuk pun kita usah lay dùng comment à như comment như đâu sĩ thông in comment như mày chi mà nhưng suka đồ tầm bala adikmu nhưng siêu còn duit adikmu còn nhà mày chi à như còn tiểu nhà mày à như ngầm xong ali pada như còn tiểu nhà mày chi à như nhau sĩ thông in đó bên lá sĩ thông xuân này như đó nhưng siêu còn à như bây nhịp bún to chậm chuân này đã những siêu còn lý đó tiểu nhà mi bây à những siêu còn lý đó tiểu nhà mi bây à còn lý đó nhà mi chi bây à ngay sau ngã lộ mây sau trùng thùng sau mày chi vậy lui con như mày tiểu nhà mi gì à chả muốn nhỉ như xong rồi bảy miền à tiểu nhà mi như mày sao nhà lấy ăn mua nhì mày sao nhá nhì để mà na sao nhá nhà đồng trên mày như mày sao sao tiểu nhà mi chi ở như mô miền mô mày chi vậy cái này vô con à đồng trên nhớ chú kẹo cái ly mô miền họ phần nhi hai như một con liêu tiểu nhà mi bây à ngành siêu lý đó xỉ thông nhân xong à ngành siêu lý đó xỉ thông nhân xong à nhớ là chân bộ cả tới còn người như nào như cái bully tiểu nhà mi à như chỉ tạ man tu la bưng ai khó là tiểu nhà mi như chỉ tạ sang ya man tu la bưng ai khó tạ sang phân nhân bưng ai khó na tạ sang la ti bưng ai khó na mày như vậy không men như mày sao chứ à sen vu à lấy cái thằng mua miền này à lấy phải sụi điều nha cung bò lon theo rồi cho bạn như còn như Arsenal tụi mày ngay muốn như mày sao như mày còn cái thằng như mày sao nè có bị thằng chín à có bị hoàn mang leo đi à lấy cái phải sụi lấy đi à tu giống à đó là mày thấy nhá nhì mày giống mà và lý tết điều cái mấy chỉ sĩ thông nhân đã bớt lá chỉ thông số này như nào à hay còn cái chứ nhìn thổi chứ nhìn ly đó cái mẹ bớt ra lá chỉ thông số này à nhưng mà lượng tiền mới thành nhìn cô rằng mới thành ngàn nhìn à berarti cái còn ngay nhìn proses nhìn berarti cái chân phụ tiền chi nhìn tiểu cái mấy chi lo ngàn nhìn lo à cái chín nhìn như thằng ngàn nhìn đâu mà berarti cái chuyện bằng ông gì nhìn lo cái ngàn nhìn là chẳng còn một chiếu à ai chỉ biết còn một chiếu à cái còn kalian cocok berdua gitu Arsenal kamu ini dipukul bapak mertua kamu ini anjing juga gitu à mua con là chân dây sang cái chuyện cầm đàn như này như nào hả ấy chào hiểu kìa đi chào hiểu Arsenal chào hiểu ngay mày nhìn
Ngai itu Tuhan mah, ni sumpah mai ji bai, ngai itu anak Tuhan ah, ngai itu anak Tuhan masa pun si sumpah ngai, ni kok nya mai ji mah. Ni kok nya mai ji mah, ngai itu anak Tuhan mah, ni lawan sumpah ngai. Mau nhân pun si song alep, hanya bully, hay còn hanya bully dah. Ngai anggap cái chén phụ chú kiểu gì thông như vậy là chỉ tạm thôi đấy nhỉ. Hay còn hanya bully, hanya cái komentar ngai anggap kita chú kiểu gì thông nhiên. Bây nhịp pun thông chu này, bây là chỉ tạm thôi đấy nhỉ. Hay thông nhiên chính thông nhiên đó, cái lăng thông hiểu song alep, chỉ mới thông nhiên. Cái bây là chỉ thông chu này nhỉ. Dạ ba cái mấy đi mày sáu nhân yêu chạy đó. Cái mấy đi liền bắt đầu chi nhân chồng cái ba đó đi liền mình tổ chức đấy nè. Cái ngầm xong lên. Ngay xin nhân đăng lý đâu dùng cái sĩ thông nhân mà. Ngay xin nhân đăng lý đâu sĩ thông nhân à. Như đâu sĩ thông nhân đó bằng sĩ lại rồi à. Xong đi tiểu nha mẹ. Jangan marah-marah kok. Ngai ini marah-marah. Ngai marah-marah. Dia hanya hiểu kamu budi ya. Dia hanya hiểu kamu budi. Karena ngai chứ còn như sự thông như bất là chỉ thông thứ này nè. Thế nhưng mà lá chi vẫn thông nhiều sao đó. Ngay sẽ đăng đó. Lá chi thôi thông như là ngay sẽ đăng đó. Hay lá chi thông như là ngay sẽ đăng à. Ngay sẽ đăng ngay chính vấn hì à. Còn thông gắt lên chú cổ khen à. Còn thông gắt lên chú cổ khen à. Giờ đó thông như là Lê phụ phun thông nhân Lê chú kẹo thông như này đó. Mỗi dùng là thông như này. Đều cái mấy chi thông như này. Thông siêu thông chết kia là thông như này. Dia tong siu tong chat dia. Bagus juga. Baik dan buruknya itu provokasi ini sebenarnya dalam lip saya ini bukan orang Dayak, bukan orang Melayu, bukan orang Madura. Tetapi memang semestinya warga-warga Tionghoa ini ada sebagian oknum-oknum yang tertentu itu yang harus dipancung kepalanya. Itu anjing semua itu. Chứ mày clip nay yang nay rekam sebagian oknum warga Tionghoa itu ya main lip itu tidak memenuhi dari suatu standar lip ini. Mereka menggunakan lip ini hanya untuk sebatas bahan candaan dan juga olok-olok untuk juga saling membuli. Jadi sebagian warga Tionghoa itu memang harus dimusnahkan itu. Ngay tantang nhớ sao xong à, ngay tantang như tao nhị ship nhị sai như này đó, ngay tantang như xong chưa? Ngay tantang như xong chưa ngày lip. Ngay tantang nhớ sao xong chưa ngày lip à? Ngay tantang nhớ sao xong chưa ngày lip à? Ngay tantang siêu. Nhị ship nhị sai như này. Việt sao berdebat. Việt sao berdebat. Việt sao berdebat. Ngay tantang siêu à. Còn ngay lip như ngay tantang siêu. Ngay còn
hak cá nhân, phá xá hak cá nhân à? Hak cá nhân còn phải hak cá nhân. Hal yang tidak dia ketahui terlalu ikut campur dan juga terlalu mendahului dari orang-orang lain ya Mak. Ngếp sampah như tao chen vô ngay tiểu nhà mi nhìn xỉ thông như nào, ngay tiểu nhà mi nhìn xỉ thông như ngay còn như kín bây giờ đây ngay còn như tao nhìn tiểu nhà mi nhìn xỉ thông như nào, tiểu nhà mi xỉ thông như nào, như sao chen vô một phần xỉ ngay, hay còn như tao sao đây cầm các ngay berargumen này nhìn, hay còn ngay suốt nhé, ya, ngay selalu ngay tutup ngay cái lip, ngay melip, ngay penyiang cuy. Tetapi kalau hekong nyimo pun sih ngay dia ngay ejit leadership ah. Kin bu jada ngay ham chẳng lẽ thụ du su nhìn lấy xong ngay cả ngay xong ảo ah. Ngay jit tanpa nyinda kita berargumen secara sehat tanpa mencaci maki, tanpa harus frontal itu. Kita tidak harus membawa nama si A ataupun si B. Kita berdebat secara sehat. Gitu aja. Nggak ada seru, nggak ada marah. Jin bởi ngay tiểu nha mi xỉ thông nhìn lọ. Ngay cái tiểu nha mi xỉ thông nhìn. Như thằng trên này á, ngay tiểu nha mi xỉ thông nhìn. Karena lihat kayak star momom akun ada ngay tiểu nha mi xỉ thông nhìn này nggak? Gitu aja. Star momom akun star momom itu xỉ thông nhìn. Sebenarnya ngay mà pun cái thằng đó ngắn rồi cái sợ anh phân hỉ ạ, cái sợ anh phân hỉ rồi, cái sợ anh phân hỉ rồi, bà đi ngay lip lead đó, ngay lip lead, ngay sẽ anggap cái lâu tôi sử dụng nó, mới có ngay mới marah kok, karena ngay như thế là independen. Saidi adalah manusia yang kooperatif. Saidi adalah berjiwa patriot. Saya tidak bisa diolok-olok seperti itu. Karena kalian itu Cina-Cina bangsa itu, warga-warga Tionghoa itu yang busuk itu, kamu itu kurang lebih daripada seekor anjing itu, ya. Makanya di sini yang kita pertanyakan, yang saya harus pertanyakan dalam live saya ini, apakah diri saya itu ada merugikan diri kamu? Apakah diri saya itu pernah mengatakan diri kamu? Kalau diri saya itu lewat di beranda kamu boleh lewati aja, kan begitu? Kalau saya lewat di beranda kamu boleh lewati aja. Tetapi kalau perlu kamu ingat, di balik itu, perlu kamu ingat, saya yang pertama, saya tidak pernah berurusan dengan Anda. Kalau Anda itu mau berurusan dengan saya, silakan aja bro. Kayaknya mesti ditongin. Kayaknya mesti ditongin. Bicara yang benar. Ya benar, saya membicarakan hal-hal yang benar. Karena saya membicarakan hal yang benar itu, makanya kamu itu tidak berani naik ke dalam lab saya ini, tidak berani untuk berdebat. Karena saya ini merasa diri saya benar. Kalau diri saya tidak benar, mungkin saya sudah dituntut mereka semua. Dari majelis maupun dari berbagai
unsur mereka itu sudah mempunyai tujuan untuk menuntut saya, menghakimi saya, kan begitu. Orang ngay mấy cái gì đâu tiểu nhà mẹ ngay xịt blogger như nè ngay xịt blogger như nè ibu jangan blogger như ngay punya Israel Asian ya ngay punya Israel Asian jadi banyak maupun sih kan berdebat ini nè ni maupun sih kan berdebat ini saya tantang semua ini ya ni maupun sih kan berdebat ini ya dia ngay tuyên cuyannya hanya komentar ngay tetap blogger ciu. Komentar itu yang hanya komentar itu berarti itu omong kosong. Hanya omong kosong. Ngay ở chim nhìn pun si các ngay berdebat aja na. Likin bu jada ngay chim le si thông nhìn pun si các ngay berdebat mau. Blogger ada. Ni cái siêu mos siêu. Berarti ni pingai juga kau nhìn. Nggak takut nyingkap so ngalip bro. Yang saya takutkan bukan kamu itu hanya untuk berketik. Kalau kamu berketik itu hanya membuat tangan kamu, jari kamu itu capek aja. Coba kamu itu, kalau kamu itu mempunyai pendidikan, kalau anda itu mempunyai inisiatif yang baik, marilah berargumen yang baik dengan saya. Kalau anda itu mempunyai inisiatif yang baik, marilah berargumen yang baik dengan saya. Ya, ngay mấy blogger cho tiền chưa các bạn nè. Ngay blogger như mungkin liang sama điểm chung. Các bạn phân khỏe. Ngay những gì ở đó là sắp nhìn so ngay lip. Ngay những gì ở đó là sắp nhìn con ngay lip juga mau chọn lưỡi. Juga mau chọn lưỡi à? Này. Này ok bro. Okay bro. Nhí rong ngay tại tập bên nhí rong. Ngay luôn trên môi găng nhìn. Ngay môi găng nhìn. Mungkin nhí môi song nhí mà nó lá cái nhí ra cùng. Nhí ra gọi song yang hên. Các ngày đồ tiểu nhà mẹ. Sau rồi nhí chụt muốn nha. Nhà ba nhà mẹ đó bún màu vết trọng xí. Nhà phân phô chụt muốn xe. Phải phô đó đó bún màu vết màu cá trọng xí theo. Sau đó nhí hanya untuk pian-pian sau đó heo gì đó nhớ bu xin bởi bật thải phiang nhớ phân phô xe phô đó bởi dịch chuột muốn nhớ xe phô thụ chú đó bún mò cá phổ phít trọng đó bún mò cá bên đó tàn gì đó vậy chuột lên lui đó chuột tàu đó mò chuột đấy nhà ba nhà mê bởi bật phiang thốn nhà ba nhà mê đó sắm lẽ cái thiên lý sắm lẽ thị linh ta đó nhưng mà cả ngay cậu xéo bro ngay xin mua cái như cậu xéo bro như xin nữa ngay cái như cậu xéo mấy như xin nữa ngay như cậu xéo mấy ngay xin mua cái như cậu xéo bro như cái cậu xéo yang đó sau giờ như khỏi Ki mo song ngay li bara kin mu jara.
bro. Ni mendo ngai mui ni ngai pun ni kan yang permain kan meh. Ni mendo ngai mui ni pun ni kan yang permain kan meh. Ni mendo ngai mui ni kan yang sa kau sel meh. Ngai kon ni đâu sa si thong yin da wi. Ngai kon ni sa si thong yin da wi. Ni lo ngai mui ni pun ni sa permain kan meh. Ngai kon ni sa tao wi. Hay gì mua số ngà lếp ngay mấy con phê nhé với mình đồ ngay cả gì cầu siêu mấy với mình đồ ngay cả gì cầu siêu mấy những nửa ngay cả gì season lấy mấy những nửa ngay cả như nhung hin gì mấy mang xì lấy đâu bro bro gì mang xì lấy bro ngay mấy cái gì cầu siêu à ngay juga mấy dùng lê hiông lấy cái gì cái sao cầu siêu siêu à sau đó ngay xì cái juga hồi xì sau đó như xì như bún sôi đến mò ngay xí mấy như cái gì cầu siêu đó ngay mấy cái gì cầu siêu à như thằng kia này ngày mấy cái gì cầu siêu à ngày mấy cái gì cầu siêu lên không phải thoại à ngày mấy cái gì cầu siêu ngày mấy cái cầu siêu cho nó ngay nhí hiểu cũng chút nhau ngày bấy ngay bụt gì phi nhi ngay bụt gì phi nhi chịu to cả chịu cũng to như sao là cũng sao là chỉ chung lấy để nghe cái sim chung vậy nghe sim chung vậy đó hiểu nghe sim chung rồi đó tôi gì hiểu như một hàng chút nhung thế này nhưng mà phải nông sĩ sống chút ấy sim gì đó nên cái kinh bui này anh nãy lý xăm kỳ형 tự gì nữa sao ya bro ya như thằng nhìn lại phải như mày sao đâu hả phải cái thầy sư phụ theo phải lại thầy sư phụ theo bà cái thầy đủ quân theo á chẳng mày cho mày việc gì hè này các gì hè này cầu theo nhìn ngay trường kiến theo tại sự đâu ngày gì hè này cầu theo nhìn nó cái mua bùn sự tại sự ngày nhưng ngay juga ngisi tak sih ya, ngay juga ngisi kat si sini ni, ngay li kat dia sama media li dia ngasih mereka ni saya kau siapa dah, ngay si li media li dia ngay ngisi kat dia saya kau siapa dah, ngay kêu kiểu leo à, tao li kin buat ngay chung ngay mau kat nyan, tao sadar kong antol itu sabar aja ya, dari dulu awal pertama dulu dah. Cái gì hiểu đó lý kinh vui gì đó ali hạ chỉ cái chân tùy à hạ cái chân xong thoáng ai mày tao mày mới còn hạ cái chân pun là gì thông mà hạ cái chân xong thoáng ai gitu aja hạ cái chân xong thoáng à chẳng à ngày mày xin nhìn phí ngày mày tầm bà lạ ngày mày xin nhìn phí ngày mày tầm bà lạ sao nyanyi à Long Chen
ngay còn cái tết đều cái mấy xì thông nhân bún lá xì thông chun này bún nhịp bún to chậm chun này thông nhân à hay là một thành viên lihat thông nhân cái dịch vụ bún mô dùa thông nhân à liang bún ndak mau harus dimusnahkan hay là những một thành viên và cái tên chi nhiên là sao chỉ cái hiểu trò thông nhân những cái thông những bất nhân lihat thông nhân đấy đi dịch vụ bún thông nhân là chân phong ai chịu gì chịu gì à ya hay là jadi chỉ các cột pháp phép chọn ai lùng trên để như mấy ở lùng trên một thành cái đi theo thông nhân này sáng say ngay cho mày ngay chú ngay cũng tỏa sân hồ ngay cho mày đúng xin ngay chú ngay cũng tỏa jadi chỉ không mày thành điêu sang để này như thế vậy chỉ thông nhân đó các bún lá chỉ thông chết này như nào hay là cái gì bông phải để này có mong phải lý hà được ngay thông nhân đấy là thông nhân hàn dịch vụ phải thông siêu gì à hiểu mò hiểu hiểu như mình tí cái thông nhân nhiều mấy sang đó thông nhân này mang cái dịch vụ phun thông nhân chú kẹo à thông nhân chú kẹo à họ phải là thông nhân như tí đi kêu với đồ họ à jadi như Kau ji ngay cô nhân cả lasi đó ngay cô nhân cả lasi đó daripada cả thông nhân à nếu thông nhân đó pun lasi thông si thiếu gì mấy cho mày à ya ya betul sebagian itu kalau bagian dari warga-warga Tionghoa ini ya memang itu mereka itu sebagian mereka itu adalah Cina-Cina bangsat warga-warga Tionghoa bangsat sebagian oknum itu jadi mau dihapuskan dari NKRI ini dari muka bumi ini dari Kalimantan Barat ini mereka itu sebagian dari pada oknum itu memang harus minta maaf itu memang harus betul-betul harus betul-betul dimusnahkan dan supaya tidak ada lagi mereka itulah yang penjahatnya yang PKI-nya itu oleh Pháp Phật giáo các bộ chuẩn lôi các Pháp chê và lùng trên hay ngay lip một chút ya ngay tetap hiểu telusuri lipan nhìn ma dah lipan nhìn ma tetap ngay telusuri terkin punya ngay cầm công chút liki boy dah masa kan masa untuk melapor ke pelapor tetapi ngay juga jika indikasi juga penyebab ngay tetap telusuri lipan nhìn ma ngay hay còn jika masalah lipan nhìn ma itu loya dia sa còn nghĩa là con nhiều lapor ngay bagi ngay si les si thông in đó đều cái mấy chi pun la si mandau tầm thun này đó anh siêu còn lapor ngay à di kong dia sa kong wa biar sekali masuk penjara biar tahu rasa di kong còn nhà mấy chi à dia sa komentar mấy còn nhà mấy chi à nhà sen nu như thu mua xuôi như đẹp dễ để như xí dầu còn lý tới rồi bay như còn tiểu nhà mấy à như à sen nu à ngay thụ sĩ ngay hiểu thụ sĩ à thụ nhà mấy chi à như thụ nhà mấy chi à như đồ đẹp dễ để như mua bún gì thua như nào nhà đấy ta cắt lấy nhau xí ngay thụ cũng chết như bảo đồng ngay tiến chi như này mày như tiên tri của nhìn cái nào pun như dịch bạc thiên aja mấy trung châu bản mấy thịt bản tôi aja như cháu cái lưu bản ngày như nào cái tiểu nhà mẹ của nhà cho nên như vậy chứ tôi ăn chuối à chết rồi nhà mẹ chia ngay chị nhà mẹ chia nha báo cáo hả hay na nhớ nhau xì thông nhân bên thế này thông thiếu gì như nào tiểu nhà mẹ ngay thông nhà tiểu nhà mẹ như cầm chọn mà như hai lời thông này hai bơi thông nhỉ thông là sao chỗ gì nhưng mà thông nhân gì như hiểu mà ngay ta xì thông như này như là tiểu nhà mẹ nhí mẹ thông như này mẹ chi bài ngay ta xì như này như là ta xì như này nè
你先死啦，大年咩知啊？是年咩知啊？啊打巴拉，就咧班咧湯一樣啊，你啊龍錢樣。淡巴拉冇คนงาเล็บ淡巴拉กับคนงาเล็บ 你冇看你啊，คุณสิลูมัน啊，幾百面。akun siluman như tu nhiều thu xỉ nhân như tí mà sao tầm bà la bây giờ cái akun tiểu nhà mi hoặc nhà mi chi mai tiểu hỏi 個cổ大幾百面。 nhà mi nhá trung châu bản nhá sập châu yêu mua à ngay sau ngay kia bây giờ lượng content đó tiểu nhà mi ngay tiểu nhà mi hỏi như ngay kia bây giờ lượng content đó tiểu nhà mi à, 你來啊，你冇做呐，你來哩啊。 nhất tiền chi của ngay kiểu như cho theo lùi như là tiểu nhà mi hả như mua trung châu ngay kia bây giờ lượng content đó và ngay to long như cho theo lùi như cái kiểu gì nhiên như cái kiểu gì nhiên chú kéo như chú kéo như kiểu gì nhiên à như kiểu gì nhiên ngay như cái ngay những cái cầm chè như này nhung bòi hả cái mà bên như ngay mấy li giờ đi đi như cái mình tạm mà không tiểu nhà mi họ như mình nói ngay nhà mi như cái mình tạm mà bà hay nhà mi như cái nhà mi thổi cái mà ra như tụi mày cái thổi cái mà tiểu nhà mi rồi như cái mình tạm mà áp riêng cái xin anak raja à nhà mi chỉ ở như anak raja nhà mi họ như mũi như cái những cái như mũi như tụi khét xí là như này chả có lòng cả những cái thổi lui cái này chả như như biết như còn ai biết hết là như bữa sinh ai mấy cái buổi như chỉ tôi xin cái như là tiểu nhà mi hỏi nhỉ ngay tiểu nhà mi à ngay tiểu nhà mi đây như chỉ tôi xin cái của mấy cái buổi như này như mọi người biết hết à như bữa sinh mấy cái chỉ phong mấy mấy như bữa sinh mấy cái chỉ phong mấy như bữa sinh mấy cái chỉ phong à như cái đồ punya thông minh lỏng tuy như là như tiểu nhà mi hỏi à cho ngay tuy ngã sụ mẹ à tuy ngã phân phối tuy ngã chỉ ngay đây bật đi ngay đó hắn chỉ tuy cái đó xiang nhà mi chi à như một con xiang à như một con xiang thấy một con xiang nhiều đâu xiang nhà mi chi à trường phổ sau nhé cái à xiang sáu nhà mi như nóเป็นสาเต้mà như nóเป็นสาเต้à như nóเป็นจั่วnhư nó bả li à tiểu nhà mi chi à nha như cái học các phùng đều thông thông nhiên như là tổ thông nhiên thành cũng phùng đều thông à thông nha tao máy như cầm lấy bơi thông hoa như cầm lấy bơi thông hoa như cái cầm lấy bơi thông như gì không ngay bụt thì cái ngay thông nha ngay bụt thì cái ngay thông nha như cầm lấy thông hoa ngay tiểu nhà mi à cái tiểu nhà mi như cầm lấy thông hoa ngay cái tiểu nhà mi chi à cái kiểu cái như bụt khai nhìn nhé xây phô phân phô thì ngay thông chứ gì à như cầm nhà mi như cầm tay lấy bơi thông hoa cái thông chứ gì à tiếng ngay là tao trò hả để mất á连sau trò như chung là họ chú sủa tiếng chiêu à chung nhà mẹ chi à chung tiểu nhà mẹ à chung nhà mẹ chi chung tiểu nhà mẹ à nhớ kiểu các bụi nhân bài thông chiêu nhỉ tiểu nhà mẹ như xì thông như nào lấy thông không nhớ tầm như thế lâu tầm như bún to như nào lâu như bún phật bù pi như nào tiểu nhà mẹ ngay tầm nhớ kiểu bụi khác như thế lâu như bún phật bù pi như nào tiểu nhà mẹ lại thế chỗ nhá thằng nào họ sen quy nè ê như cái hầm ngay thông nhỉ như hầm ngay thông nhỉ như hầm ngay thông nhỉ tụi mày như vậy mày kiểu các bụi khác như phân phô trình tài lên nè nhà mẹ mày gọi thông nhỉ như bây giờ như thông minh lọ aja như tuy aja bây giờ thông minh lọ tuy bây giờ thông minh lọ phải như này để tôi hành chịu chút ba sang như nào đều nhà mẹ mày nhang cầm thông thông như tan phá hao lại thông aja thông nhỉ chừng nhớ nhau mua dùng thông như thông hạt kia nhớ nhau mua dùng thông như thông hạt kia tiểu nhà mẹ thế mà như mà tao thông như bây giờ thành hạo à à như nói à như cả mỗi thông hoa hay tới chụp bộ lấy cái bông chịu bông hạt kia tiểu nhà mẹ chia hả như lấy lý à như mua miền mua mày chi bay như sông nga lip đây như hành miền anh chặt đồ hành mò à như bây giờ phải học à như sẵn tủ hết như cổ ta hết nhưng sử dụng một nghe sân tủ hết à tao cổ ta hết à tiểu nhà mẹ như cổ ta hết đeo ngã lui hành tao cổ nhẹ tiểu nhà mẹ chi nhà ngã lui hành tao cổ nhẹ như bún xì sau chuột lấy kinh bún như bún xì sau chuột chết bạn theo lấy mà nhà mẹ chi bài với chết bạn theo nhà thông thông nhén mà cái nhà ngay sẽ thông như nhau xì thông nhiên mà tiểu nhà mẹ ngay sẽ thông ngay một là cái gì đâu xì thông như đó thông như PKI à cái chuyện phụ này xì thông như đó tôi PKI à à với một ló kệ phải
มีคนหมายถึงทรโขงสัปีเฮลไม่เนี่ยทรโขงเซนปุ้ยเรื่องไงว่าเป็นเนี่ย ปุ้ยnhà mẹ chia ngàyปุ้ยnhà mẹ chia nhà bên bữa ngày tiểu nhà mẹ bữa ngày tiểu như thế ngày kỳ phụ trợ mà sao như thông nhà kỳ phụ trợ tiểu nhà mẹ họ nhà อันนี้ยี่เลยจะกระทองคนที่จบอ่ะ anh như cầm lấy mó anh như nhầm ngay lôi à cái là nhầm ngay lôi bữa đấy nhầm ngay lôi ยิ้มตูนกันไอ้ยี่ได้สีทองยี่เนี่ยยี่ đây anh như là ngay xì thông nhìn bà đi cái này hanya chẳng ai còn là xì thông nhìn như juga còn cái gì phụ vốn cái xì thông nhìn á คนที่ใช้ที่จุดนี้สีทองยี่เนี่ย như còn ngay xì thông nhìn bà đi cái liếp với cái này tấn chẳng ai tấn sao còn cắn cho 係話呢講到呢講呢單沙話搞， như còn là thông nhất kỳ phụ trợ nhà mẹ chiều như ngay kiểu như thủ xuôi như nhà mẹ 調啊嘢咧， ngay kiểu như thủ xuôi như là như thông nhất kỳ phụ trợ 係啦，因為一提親對တူ嘅，因 hết 係kiểu因thủ số，因mang hồi出chung啦， bằng hồi thực trống ngay tụ sân phung chi như là tiểu nhà mẹ ngay tụ sân phung chi như là ngay cơ sở của mình phung cái này như là tiểu nhà mẹ 唔使控制你嚟出去純粹波， dạ chứ ngay cái gì cũng bây giờ ngay trong phổ điểm mình cho lấy còn ngay trong như nhau chú kẹo 係啊，點嘢咩學嘢啊咋？ mấy còn điểm hiông muốn hiông ai như một gì mấy như tiểu nhà mẹ chi hỏi nhà ngay tiểu nhà mẹ 咁至少你 sân vui sân vui ngay tiểu nhà mẹ chi hỏi như quân nhá ê 你係咪滿意咁至少啊？係咪插嘢咩學俾你啊？ giờ mana 你甚至香啊？你插嘢咩學俾你？ như hai tiểu nhà mẹ bật đi như thế ngay chi phụ trợ mày sao hay là ngay như kỳ phụ trợ cho mà nhưng mà tiểu nhà mẹ anh như thế kỳ phụ trợ chứ jadi lihat apa ni Pak theo trung châu bạn tiểu nhà mẹ chi ở ngoài jadi lihat như hai loại nghe chậm nhất theo à? nhưng mà hai như chậm ngắt theo như harusnya như chim ngay lo như chim ngay chậm ngắt theo lo cái này như咩意思？你交呢蘿蔔乸子意思你客創現係咪真係？ ngay喂係咪？啲蘿蔔創現嘢客咧創現係咪真係？ ngay mua ở trong hình là gì xí ngay mua ở trong gì xí ngay còn cái dịch thu phụ này ngay còn cái dịch thu phụ là xí thông nhiên nhìn cái này cảm ơn địa thông nhá nhau tiểu nhà mê chi nè thông nhá nhau tiểu nhà mê chi nè nhìn cái này cảm ơn địa tiểu nhà mê nhau mua thụ yêu chui như nè你冇出來的，我老婆你啊。 sekarang begini ya saya ini Kenapa ayo? Menakar apa? Kita ini Kita apa? seharusnya kita ini harus saling menghargai. Saling menghargai. Di antara satu sama lain. Oh, kamu udah takut? Oh, Anda itu tidak mampu untuk berdebat dengan saya. Anda itu tidak mampu untuk berdebat dengan saya. Berdebat. Kamu siapa? Kamu ngajak dulu. Sekarang begini. Berdebat. Oke, ayo berbicara ayo. Sekarang begini. Tentunya berdasarkan dari sebuah dasar. Kalau kita ini berbicara, tidak mungkin tanpa ada dasarnya begitu. Sekarang saya nanya kamu mau debat sama saya? Kamu gila atau apa? Debat bukan lebat. Lebat itu seperti rumput. Lambat. Kalau kamu mau lambat sama saya, kamu siapa? Lambat itu terlambatnya itu menit ataupun jam begitu. Terlambat mengikuti waktu ataupun terlambatnya jam itu. Mana ada lambat jam? Iya, kamu ajak saya itu debat atau lambat ataupun lebat gitu. Kenapa gitu kamu mau aja. ikutin? Kamu ini adalah orang-orang yang tidak berpendidikan.
kamu ini Kamu nggak adalah tahu gue siapa nih? orang yang tidak berpendidikan. Sekarang begini, Kamu nggak tahu gue siapa? untuk apa saya mengetahui diri kamu Ya itu udah, siapa? kalau kamu nggak mau tahu, kamu minta maaf sama saya, kamu sujud sama saya. Itu peribahasa orang bodoh sebetulnya. Itu peribahasa orang bodoh. Itu konyol bagi saya. Itu terlalu konyol. Kan dari tadi kamu bahasanya pintar. Kamu lebih bodoh dari Yang saya. mengatakan pintar itu bukan diri saya. Kamu mengatakan memuji saya itu pintar. Kamu yang mengatakan sendiri, saya tidak, dari tadi saya tidak pernah mengatakan diri saya itu pintar. Kamu lihat saya joget nggak? Kamu mau joget cungkit balik itu bukan urusan saya. Kamu ini anjing lalu sih. Memangnya untuk apa keuntungan kamu itu joget untuk diri saya? Udah anjing. Sekarang kamu mau minta maaf sama saya nggak anjing? Mentang-mentang kamu berbicara menghakimkan Cina apa segala macam, apa maksud kamu bicara gitu? Kalau Jangan saya hanya- mengatakan Cina itu urusan saya. Itu urusan saya. Itu urusan saya. Maju. Saya tidak pernah menghakimi seseorang. Itu kebodohan kamu. Itulah dari orang tolol itu. Orang tolol itu. Kalau kamu memang pintar, kamu maju. Selalu berpikir pendeknya pemikirannya itu. Selalu berpikir tentang hal-hal yang negatif begitu. Ini mau hak tong Nina, lai. Begini ya. Dari tadi saya tidak pernah mengatakan orang Cina itu. Yang tadi saya katakan sebagian dari warga Tionghoa, begitu aja. Saya tidak pernah mengatakan orang Cina. Orang Cina itu di negara Cina sana. Anda itu terlalu bodoh untuk menyikapi. Kalau kamu mau bicara sama orang Anda itu terlalu bodoh untuk menyikapi. ngapain? Memang kamu bukan Tionghoa. Saya warga Tionghoa, tetapi apa salahnya saya Kamu warga Tionghoa, oknum bodoh. Saya ini mengatakan sebagian dari orang-orang yang tertentu, Orang-orang bukan apa? semuanya. Nghe cũng như bà Tiểu Nha meh. Nghe cũng như Tiểu Nha meh. Saya Udah, mengatakan semua. diri Anda. Jadi sekarang begini, saya Udah. limpahkan apa yang Bodoh. saya katakan. Banyak bicara Jadi bodoh. begini aja. Bodoh. Begini aja, bro. Jangan cerita Begini aja. bro. Begini aja. Semua apa yang saya katakan dari tadi, saya limpahkan ke kamu, kamu nuntut aja ke diri saya, gitu aja. Ini semuanya Bagaimana? udah lapor nih, ini semuanya udah lapor kamu. Lapor. Nih, aku udah itu nih. Kalau Anda itu lapor ke Hansip itu percuma, bro. Kalau Anda itu Tenang lapornya aja, ke kamu RW nih. itu percuma. Kalau Anda itu lapornya ke RW itu percuma. Karena dia itu bukan petugas yang wewenang untuk Lapor menangani itu tapi RW. Ya, apa yang aja menangani cara kayak gitu? tentang suatu kajian saya. Oh, kamu Dia takut tidak ya. punya hak dan juga tidak Bilang punya ke RW wewenang. lagi. Anda itu terlalu goblok. Ini mau Kamu politik takut aja ya. berdebat aja, Yaudah, bro. kamu sujud sama saya, kamu minta maaf sama saya. Oh, ini mau politik aja berdebat aja. Ini Bicara. mau politik aja berdebat aja, bro. Ya. Kamu Bro. berdebat. Ngay gọi thằng. Đi hả đó, ngay một nhí xe là ngay một nhí xe dịch kỳ với. Còn tất nhiên các hầm phùng theo thông phòng nhìn. Để mà đó. Có như các còn mày. Em mệt thông nhìn một là căn đeo mà nhìn. Halo. Om Mau yang musnahkan sebagian warga-warga Tionghoa yang sebagian dari warga Tionghoa yang tidak terpakai. Oh, memang ini sini pakai. Dia ngay mấy còn du pakai nhìn. Tetapi ngay ba bởi du chỉ là anarkis. Energi sih? Thông nhìn còn mày. Nhưng đi anarkis berarti như thuốc mô su như thuốc mô su như nào? Bên Ngay thông nhìn bởi còn chứ mày. anianya. Ngay bởi chứ anianya tujuh nhìn. Energi kan mày. Jika kan berbicara tentang hukum loh.
Cika sih berbicara tentang hukum, Ini Pak. mah ini tuh hukum. Ini kang ngacoi gong yang na. Nah, di sini Ini nyawa ini hiểu tin hukumnya ini kang ngacoi gong yang na. di Mahkamah Konstitusi itu. Lihat như là Di kang ngacoi gong Mahkamah ya. Konstitusi itu. Ini di Mahkamah Konstitusi ya. Ini phi kang ngacoi gong à? Oh, berarti ngerti itu mau suwe jen. Ngerti Mahkamah Konstitusi jen dia. Iya ya. Pengadilan ah, ngerti pengadilan ini nah. Hả? Ngerti pengadilan ini nah. Ini hôn sư chơi lại như còi ổ này nè, như cặp bịa đấy và cái chuyên chuyên sản品này. Oh, berarti nyiba an tiên tri an ngài nữa san. Nào, nhìn chính như nào đó. Bà tốt như vậy vẫn nhớ thông minh là tuy nhiên bà tốt như vậy vẫn nhớ thông minh là tuy nhiên vẫn nhớ Mà còn cái như đi hùng của mình như tao bây giờ vẫn nhớ thông minh là tại nhỉ à đúng rồi, nhớ lò phô phung theo à, như cái gì xí như trả thông như hiểu quý hiệp, như câu ở đây phung theo gì xí như hiểu quý hiệp đấy cái thông như nào à, nhưng mà ngồi lại á, mấy còn phun theo mấy còn phát theo mấy còn lâm theo mấy còn trắng theo rồi đó có nhớ còn thông như một là can, kéo à, ngay tùy phu như kéo à. Thường nhớ nhung nhìn thấy mày mang anh thông gì đó thông gì đó ngay thông nhị ngay cái nửa như thế ngay thông nhà sen vú ngay thông nhà sen vú bởi sao là môn à tapi ngay cái mày thông bên hạ thông nhìn hả ngay ở thông nhà sen vú ngay mày thông bên hạ thông nhìn à thông à bởi sao là thông kéo liền như cái hàm ngay thông nhỉ như cái là thằng ngay thông lèo anh chàng thông nhìn gan tapi như cái untuk hàm ngay punya thông untuk mai nhiễm ngay punya thông các bạn hình kiang ngoa còn hàm ngay punya thông kiang ngoa như cái hàm ngay thông gì như cái hàm ngay thông gìกัน một còn với mọi hiền đi à như này nhau mấy còn hiền ê mấy còn hiền nhớ bông phèn như chứ hổ bằng này nhớ bông phèn này như cái bột bông chuồng này nhìn như cái bột bông chuồng này nhớ bông phèn như chứ hổ bằng này sao cái gì nó xì cả chi nè không có gì lọc có chạy chi nè tao phải bị kiều đó nè ngay kiều ngay cái du lưới lội nhìn kiều à tôi phải có chạy kiều đó ai là chỉ có như thành tuy mà ê ngay gọi là ôi tôi hi sa tôi phiền chỉ là chịu một cái có chạy đi à tôi hi sa phiền một cái ngày ra thằng cái đó ngày nhiềuคนเนี่ยเมียนที่นิ้วอย่างเมียนโมอย่างเมียนไงดูดิ ta miền đúng sang cuối như cầm con ngã nhau chịu rất là miền nhớ miền bữa đó thông minh lộ tuy nhiên có liệu nhi quá tiền phán số bài nhiên hả như vậy tôi nhớ là có chèo nè tôi như vậy kêu đéo nè kêu mà thầy chí bấy cái ngay mấy kêu quá cái mấy kêu anh một kêu à kêu mày chí bấy kêu à cái mấy kêu kesedihan atau menangis itu kamu bisa membedakan atau tidak? Sedih sih nhưng cái còn sedih sih kêu à? Kêu menangis. Cái kêu gì nè? Kêu hay menangis apa kèm? Kêu kan menangis. Menangis tentunya juga dasar loh. Kita ngay kêu à? Hắn là dasar. Ngay kêu đồ ngay tên gì cô như là tổ la chi bao nhiêu cao ở thành tuy là còn chút cái tiền chi bao nhiêu ê nhưng mà còn lá chi nhưng mà còn đếm còn lá chi nhưng mà cái đếm còn lá chi cái này không nhưng ngày một con ini còn lá chi ini còn pasukan merah aja ini còn pasukan merah aja ini cầm nantang pasukan merah mah ai châu như tiền chi nhìn còn quay càng là chân chơi nhìn
mình như cái còn lá gì như cầm ông nè như còn cái mày chi bay bay ngay cầm tàn tăng cái dịch phụ phụ này xì thông như nào ngay cầm tàn tăng wow cái dịch phụ phụ này xì thông như nào chẳng có cái ghế à ngay cầm tàn tăng cái dịch phụ phụ này xì thông như ai tàn tăng một bé ra chẳng còn một chi như à cầm tàn tăng itu lá gì tàn tăng chứ gì mà nào như cầm tàn tăng itu lá gì tàn tăng chứ gì mà nào anh cho nhau chân chi như mày chi bay kim một bằng phát sinh như cái con ngà ló bị ngay ló anh chồng nha ngay cầm tàn tăng cái dịch phụ phụ này xì thông như nói à mengetahui tanpa memahami lalu menghakimi seseorang tanpa dasar. Akan nyeme chi à Ở chứ làm tàn tăng à ngay bằng cả năm cái này ngay gọi bằng cả năm à ông nyeme ở bệt khung à dia như cầm còn bằng cả lima nhé mèo bệt không à ngay còn bằng cả nyeme ở bệt khung à berarti như còn lá chi à còn thông nhiên à như cái phải áo yêu à ở thống nhiên à như còn lá chi à còn thông nhiên này không à ngay còn nyeme chi trong như thải tiến chi à berarti seluruh umat manusia như còn seluruh umat manusia như phần nyeme chi ya jadi begini kamu itu dalam arti itu tidak ada membahas tentang ras dan suku. Kamu mengatakan mereka itu semua Pukima itu berarti semua orang gitu, semua orang. Nah kan thông nhiên như nào hả lời à? Một trả lời Haboi. Như hả lời? Hasan kiểu giống. Nhạ làm anh như có mua kí vun ngày như là mất hàng ngày ha hi. Giờ tổ chức này chỉ bài. Berarti nyi ji sắp sửa nhìn lui nhìn lo như pinjam pen cho liền nó pinjam pen cho liền nó. Mày thằng à làm mặt đeo tìm chùa mày mua đăng nhiều ngày gì nữa có thằng to bà. Mày liệt như cái hầm ngày chim nhỉ, như ngày chim nhỉ đó, berarti như cái hầm ngày chim nhỉ. Nghe như chim ngay nhưng mà lấy dây xăng đi dây chim ngay à. Thế như berarti như phiền sĩ như berarti như kriminal ini lo, berarti như kriminal ini nah. Thế như hầm ngày Hasan kiểu giống. À hay bà. Nhưng mà Hasan kiểu giống lalu pian pasang berarti như kriminal ini nah, như itu kriminal ini nah. À Terus cái keterusan ada cái keterusan ada. Terus kebebasan mau bertanggung jawab ini nah. Terus kalau maju sih nah. Những người maju, như tao xí những người maju, như pun như trong bên lò tuy như nào. À kalau mundur sih nah. Di mana? Mundur sih dah. Như maju, mundur, mai dung sia. À kalau kiri sih dah. Di mana? Kiri sih dah. Di mana? Yang pan như này chia nhị sĩ phang trả lời. Để mà như vẫn còn thằng một dư nha cặp nhưng còn mấy ngay thi nha cái để anh tôi nhìn Tao máy tôi nhìn à tao máy như chăng à mấy còn chăng nhá cái anh tôi nhìn đây thì nhai cho tuổi đây như hầm kia tùy nghe tả dạ cái như anh tôi sao đây ngay tại như pan cho nó tiểu nhá mẹ có nhìn pha ngay tại như thân kiểu à bây thân đâu anh nói chuyện thân hay đâu nhà mẹ chị hả lẽ chú kiểu đó trên như cả trong tây vậy nhà chú kiểu lẽ một thủ chú những anh chơi cũng vậy nếu như chú kiểu điều gì cái mấy chi ra lẽ系统như đang anh chơi cũng vậy nhận khen nhận anh nhìn hướng anh nhìn lâu ngay anh nhìn từ ngay ra thế kiểu trong Mali tôi xong rồi thiệp xong rồi sạch nếu mẹ là gì thông như là thông như nào à thông như nào tự nhiên thông như nào như đó rồi
giống như này bôi ra như mong xì loại à thông như này mà bung bài lá gì thông nhìn liệt thông nhìn nào à thông nhìn à cái gì phụ phần này xì thông như đó có môi à môi chạy bay ra ngay cả nhiều salib lisit ngay si cả yêu sa cũng phải bay ngay xịt liêu như đâu sao à như kia đó ngay xịt liêu như đâu sao à như sao dù xịt ngay xịt mấy đi à hay còn ngay du lịch ba mungkin ngay hiểu bút được như đâu sao à nên cái bang ngay xịt lại như sao xịt như kia đó so với ngay mấy cái đó lagi thông như đó ngay juga mấy ngay đủ cũng lagi à ngay đủ cũng lagi gì như nào hay kiến vui thông nhìn đó ngay juga han ai đủ cũng à ngay đủ cũng thông nhìn ngay tôi thông ở kia thông như nào cái dịch phụ này thì thông như này thông ở kia ngay bị thông siêu thông như nào ngay memang ở thông như này như nào cái dịch phụ này xì thông như này đó chẳng hiểu bù chỉ thông như nào所以thông nhìn một thế gì như nào nếu thông nhìn memang ngay thông ở kia cái dịch phụ thông như này thông ở kia là gì phải thông nhìn đó ngay kinh bây giờ nó đó mấy khí gầy đâu kinh bây giờ ngay thông xì cái dịch phụ thông như nào cái dịch vụ thông nhìn đó ngay thông kia, ni còn như muốn cái dịch vụ thông nhìn cái đó hiểu à? Như muốn kia nãy trong đó như muốn kia cầm cái sống sợi thiệp không à? Như muốn cái dịch vụ thông nhìn cảm mò à? Như bữa ngay bữa mình cũng nấu chén phù thông nhìn mà cái dịch vụ này xì thông như này à? Tôi mấy cái bọn cực bày còn cái dịch vụ này xì thông như này không nè? Các sĩ thông như nhầm kia lời à biết thông nhân gì oi à như khởi nhầm kia lời biết thông nhân gì oi à biết thông nhân gì lì hỏi à nhầm kia lời à chả nhầm kia lời à chả nhầm kia lời từ nghe chả hay còn cái bị dạy như nó tentunya kia menyikapi ngagai sifat ngagai sikap ngagai perkataan tetapi ngay lip dia ngay insit menghujat, ngay insit menghina, ngay tujuan untuk jadi hal-hal yang kooperatif. Kooperatif itu dalam arti itu menghargai, menghormati untuk sesama. Tetapi cái phu phun dia kin punya từng ngay kin punya memanas dia ngay si me chong mong pai ba kawan. Ngay me chong mong pai nhớ sao một season comment cái lele đó. Season lại hay còn như chuyện như comment ngay như chờ xếp untuk menghadapi ngay như chuyện như nào ngay两三相通aja gitu aja两三相通aja gitu aja ngay si me chong mong pai đó ngay bông pai ngay ăn ngà đó tao kiến ngay punya saya kau cini như nào bông pai ăn ngà đó tao kiến ngay punya saya kau cini như nào hồi gì ngay mấy cái như tao sao nào ngay tiểu nhà mê chi là ngay xịt ba bạn ngồi như sao mấy ngày như nè ở dùng máy ở dùng con chú là âm chung ở dùng con chú là âm chung này không nè udah gitu aja ini memang masalah NKRI. Tetapi ngay Indonesia dalam lip lidera yang membuat suatu rusuh di dalam hakanya hakanya mau saya yang lip untuk menyicau Baidungsia.
Saya tidak membenci warga Tionghoa, tetapi saya tidak suka sebagian dari oknum itu terlalu arogan, memfitnah, menuduh, menuding, dan juga merendahkan, menghina, dan juga mencampakkan orang-orang yang tidak bersalah, orang-orang yang tidak berdosa. Sedangkan saya ini tidak ada permasalahan dengan mereka. Di situ aja kita kaji aja. Di situ yang perlu kita kaji. Suy rằng ada ngay chiều ngay kin kiu dia. Ngay si juga hati nurani nyin mah. Saya ini mempunyai hati nurani. Saya juga manusia. Saya juga manusia. Bukan kita ini membenci. Tetapi tingkah laku dari sebagian oknum itu yang perlu harus kita yang harus mengambil suatu tindakan. Kalau kita tidak mengambil suatu tindakan hal seperti itu, nanti ke depannya mereka itu kebiasaan. Kalau dari kebiasaan itu, mereka itu bertindak seenak hati. Kalau kita tidak pernah mengambil tindakan itu, mereka tidak pernah merasakan efek jerah itu. Mereka tidak akan pernah takut. Mereka tidak akan pernah merasa bahwasanya berbahasa itu, mempunyai mulut itu untuk makan, mempunyai lisan itu bukan untuk selalu untuk memfitnah orang, menjatuhkan orang. Kalau kita membicarakan tentang kebenaran itu tidak ada masalahnya. Gitu aja, bro. Kalau kita membicarakan tentang suatu kebenaran tidak ada salahnya. Gitu aja. Ngay bị chăng như sa, ngay bị chăng như sa ăn tô lôi, ngay bị chăng như sa ăn dư lôi, như trời như dư, ngay của cái dịch phu này chỉ thông yên, như tưởng tượng ngay vậy, như tưởng tượng ngay ở lồng trên, như lời dengan bukan khai như phải như tay ốc nôm lôi aja, phải như tay pin tay polisi tay PM lay, như chim ngay aja, như chim ngay đó chỉ cái hiểu bersosialisasi tentang apa yang saya katakan, apakah ngay paksa hak kanyin. Apakah paksa laji kan laji merah aja sih pengen tak apa dah. Gitu aja. Nếu phụ bạn ăn sẹt ở ngay à? Nếu phụ bạn ăn sẹt ở ngay à? Ăn mày không? Lý Xia Liu bị ăn sẹt ở ngay không nè? Yeah. Ngay hạt gấy nhi. Nhi sẽ ngay luôn có vật đi nhi ngã lộ mày à? Nhi ngã lộ mày. Tại vậy chỉ cái gì nữa một bún nhìn thực cái thật phân khi phụ à? Chỉ cái hạ cá nhìn đấy một thật phân khi phụ hạ cá nhìn juga. Nên kêu đó ngay mấy cái nhớ sao thổ phấn xí đấy nhìn nè. Ngay juga kêu khủ chơi cầm bông đủ để hết tội nhìn nè. Ngay juga kêu khủ nhìn beli cầm bông đủ để hết tội nhìn. Ngay sih mấy con orang-orang yang terintimidasi nhìn mà kawan. Tetapi ngay dia ahli tidak ngsit tertindas nhìn nè. Namun ngay lo li hak nhìn lip li tidak ada. Jadi saya punya saya kon ngakai lip ngay juga ngay situ như đâu sao à ngay situ như đâu sao ngay lip ngay selalu memberikan suatu jika ajaran kebenaran baik dan benar yang anda tahu ngay mai như đâu sao oi chỉ chi đó ngay chờ chỉnh kịch gì mà Nen kêu dah. Sebagaimana kita ini. Ni leman hamoju kong jitkai kebersamaan. Leman kong ju jitkai kesatuan. Anh nghe nào? Jadi cái dịch phu phụ này à, cái dịch phu phụ này như này nè.
ngay wa ngsi ka kyo sa masalah yin ki ngay si me an phải yin wa ngay me an phải yin wa ki mengucilkan ngay dah ngay gihau ki be menghina ngay yang dah ngay cuma ngay terima kadang kala ngay terima Putko itu Putko kong hi jin lấy cái khéo phải yang này đó lấy khéo chung yang đó lấy想法lấy nút pháp đó có nhìn lấy nút có nhìn lấy想có nhìn lấy con có nhìn lấy thằng ấy yang ngay khi đó đó ngay sử dụng cái gì đâu sa ngay sử dụng cái lấy nhìn mình à lấy hào nhìn mình đó kalian itu hanya sebagian dari segelintir debu itu. Saya juga tidak akan pernah takut dan juga saya tidak akan pernah tunduk takluk dengan kalian. Kalau ketika kita benar, kita katakan benar. Kalau kita salah itu, kita katakan salah. Jadi dalam sebuah arti itu, saya ini tidak akan pernah gentar pada orang Dayak, orang Madura, orang Cina, orang Bugis, orang Melayu, orang apapun saya tidak akan pernah gentar. Karena dalam hidup saya itu hidup di dalam sebuah kebenaran. Ngay còn như thằng đó ngay ngay sikapnya saya cim mau saya nanya nggak di situ aja ni tahu saya jelaskan bungai thang kiboy ya ni jelaskan bungai thang kiboy cuma ni jelaskan bungai thang kiboy yang hendak ngay sikapnya tahu saya an kiểu dah ngay sit mua sit jelekkan ni tahu saya katin mua ngay sit jelekkannya saya fan po mua say po mua ngay sit cũng phải như đó sai bukan nhìn mau gitu aja ayong hina jika kan membicarakan tentang suatu kebenaran tapi kayak fufu này các nhị apakah nhị hồi nhị sebut các tu hệ thống nhân các hệ thống nhân mau ayong hina các hệ thống nhân mau có cái thông nhân liệu mình cũng thông nhân như một cái cùng như một cái ngay còn đó kalau kia hệ thống như nào kalau cái thông như đó đã mungkin là cái inti si chen cái inti cái nhân chính cái inti cái loài lết à cái loài ta phải gì đó thông như nào các hệ thống như mọi nhau à ali thì như cái còn aja ali thì là như hồi như cái còn à hạ cá nhân hiểu thông sim hạ cá nhân hay còn như thông sim đó kia nhập bất là tí thông là chết à hạ cá nhân như thông sim đó kia nhập bất là tí thông là chết à hạ cá nhân phải sim như nào hạ cá nhân phải sim như nào cái bữa nay còn những thằng đó hạ cá nhân đó phải sim như nào dịch bạ trả đó chứ được trả cái hộ sim như nào cái kiểu ship trả đó phải sim như nào mà xã hội phân hủy như hao ấy mà xã hội phân hủy như chính phủ ấy mà xã hội phân hủy như khai loại makanya Cina itu adalah Cina bangsat ngay còn thằng bro ngay bị cái nhìn đâu ngày đâu xa ngay bị cái nhìn đâu ngay nhiều sao chiêu liều ngay nhìn chiêu liều ngay như thế ngay cầm chảy như to ngay juga tăng sĩ ngay juga ngay sang gì đó ngay khi đầu ngay hiểu做cái gì kayak terobosan untuk ngay cipta kehidupan ngay si jauh di media lewat
ngay siêu dốt lột li media leo ngay cột ngah holon food juga he miếng anh nhà này juga ngay khi đó ngay thùng củ ấy gì đó kadang ngay kan nyanlip ini ngay nyanlip ini sebetulnya ngay simpen juga tetapi ngay sadari dah semakin hari semakin hancur lihat ke media li dia dah có lẽ đó xin than HP xin than ngay lỗi gì vậy này sắm trong tahap dah ngay kêu ti le media le mana ni ke depannya dah ngay menuntut tentang media ngay menuntut tentang lekai saya ini adalah sebagai warga negara Indonesia itulah apapun keluhannya apapun kesusahannya saya itu meminta bantuan dari pemerintah agar kedepannya saya tidak dipermalukan di media sosial ini. Kalau saya ada uang yang lebih, saya akan mampu untuk menolong, mengulurkan tangan saya pada mereka-mereka semua. Saya tidak seperti mereka-mereka itu sebagian dari warga-warga Tionghoa yang bangsat-bangsat itu. Mereka-mereka sebagian yang berjiwa, berhati busuk itu. Saya tidak akan pernah seperti mereka. Cuyo ngay cái sao? Không sai nhục, cuyo ngay錢, cuyo ngay ăn chỉ cái đó, kiến mũi chẳng ăn chỉ cái đó, hiểu không? Ngay ăn chỉ cái đó, makanya ngay nak li sam kia ngay thời gian kayak phô đó, ngay cái chiêu quỷ à, ngay còn cái thằng đó, hay còn ngay còn chút đây bơi đó, bởi phiền nhé. Bởi cái lele đó ngã hầm gì ngay mun kia có mau chết thoại à ngay mấy ơi sumpah nhìn mà seharusnya jika nen kêu đó jika juga nhìn nen kêu đó jika juga public ini nak jika juga public you xin pháp ấy như nào xịt cái như nào chỉ yêu lấy ra lấy trụ phụ gì nữa nhỉ chỉ yêu lấy trụ phụ gì nữa nén kêu từ kinh bùi ra ngã phút liền ngã nặng chuột lấy ra nhưng mà ngay chiều ngay theo hình chuột đều ngay con kia mà phá gì à ngay con kia mày nói gì ngay juga mẹ ơi chịu nhân sĩ cắt thiên ba du mụ chu cắt thiên mô sấy mụ cắt thiên mô chu sấy bạn cắt thiên mô tủ xì kia cắt thiên mô hot cắt thiên mô thùng của jadi teo kin bu ya lah thời gian kayak phô langsung mau komentar ngay mun ki pun semua ngam ki song kai lip hay ki pun se li sam ki hong sau siêu ki han mo song ai lip đi xong kia không sau siêu một số ngày liệp ngày đó ngày xuyên ngày khiêu ngày khủa đó ngày cầm bung tuổi li hết tỏ đó ni chơi đi vào chơi đi xuyên ngày không tiền này đó ngay giả hay gì chạy nhìn lùi rồi ngay không tên đấy là nhìn ra ngay về vật không quật đen nhìn ra ngay dạ nhìn lùi à ngay nên kêu màu xanh này nhìn mẹ ngay nên kêu ngay màu xanh này nhìn mẹ ngay nên kêu ngay màu phân hỉ nhìn mẹ ngay gì chạy nhìn ngay nên kêu ngay màu khai lội nhìn mẹ apakah kena kin bunyi dah ngay lọ lihat men suli dia các ngay mô tô gì chứ nào các ngay mô tô gì chứ nào
các ngày giết tí gì đó cho dùng hết à sang như có hạ tổ như thái tèo à như thái bọn à như thái miền phun à như ham ngay shit thiêu kia như cái lý lùa thôi như ngày cái phun như đâu xì thông như này nhá như xí liệu mình còn đó như xí liệu mình còn đó các bạn lý gì vậy như đó nhiều khi phụ đó là thế khi phụ đó ngay như thế ta cái màn tù lá như cầm ta cái màn tù lá mà như cầm thông cái màn tù lá mà như cầm thông cái lá gì mà như cầm thông cái phân nhìn mà bảo liên như hiểu còn ngay lý gì là rồi sao à cái dịch vụ như cái còn tiểu cái mấy chi cái dịch vụ này xỉ thông như nào hàng ngày đó ngay hát sao là mát theo như nào hay còn kinh vui như thế liếc cái lip đi chứ chả xe lip ở trong đó ngay như kẹn này đó cái dịch vụ như ngay chọi đó ngay chọi kia đó ngay khu ở kia ngay khu chiêu kia cái dịch vụ như đó cho tết ở trong năn vui như cho tết ở trong tiêu năn như cho tết ở trong thi phủ như nào nhưng mà kia đâu sao mấy cái như thổ chức kia đâu sao mấy sáu như vui như nào là hiểu ngay như chi kết họ lấy phản pháp hàng lý theo kẻ này hàm độ để cái hữu cú mà đó ngay từ tập ngay phản bội lý đâu như nào tại vì mấy khi này chính bởi như ngay phản bội nhưng đó ngay như chả hạ xe untuk phản bội cái đâu sao nên kêu kinh bu như thế còn ngay một pun gì phản bội cái đâu sao orang yang kamu zolimi orang yang kamu susahkan orang yang kamu persulit waktu itu akan menjawab kalian semua cái gì thuận gì cái đó tại đầu ngay bị hế cái gì thuận gì cái này đó tại đầu như bị hế cái gì phù phụ này đó cái gì phù phụ này như này đó như khỏi gì untuk bên ngày con này như khỏi gì untuk bên ngày con lưu lấy bên ngày con à untuk là lưu lấy bên ngày con này như cho nhìn mà một thời luôn có vốn ngay khi mấy sáu nhiêu sao yêu chạy nhìn đấy虽然ngay kêu ngay苦ngay li cầm bung đủ đấy rồi đấy ngay khi kêu bún ngay lọ li mày đi ngay kêu bún những cái bố trí như nào nhớ sai còn ngã phân phối tiền cái chỉ riêng ngay lượng bắn rồi như nào nhớ sai từ kiến bún như sao còn ngay phải ngay juga 10 khi cái à ngay juga 10 cái như sao mua cái tổ phèn nhiều à ngay bác 10 cái như sao mua cái tổ phèn nhiều nhỉ mà lý ngay du còn thì cái phụ này chỉ thông nhiên nhớ sao chưa tại chỉ tỏ nhớ sao bún cái là gì thông chuyên là thông như nào ngay còn lý gì với ngay còn lý gì với đó cho phát tài với à nhớ sao bún cái là gì thông chuyên là gì thông như nào đầu kiến bún như thế thông như thế hắn phụ gì thông như nào như đâu sao đâu thông chuyên này như nào chạy ở Nhật Bản to chạy chuyên này như nào như lấy phụ gì ngay tôi thiên đẳng thụ suy như nào ngay à lùng chiến thiên đẳng thụ suy như nào ngay có ý thắng ngay à lùng chiến là đó hào ngắm miệng sĩ miệng nhăng như nào ngắm miệng sĩ bằng đầu cái gì à miệng nhăng nhìn ngắm miệng sĩ bằng đầu cái gì à segala sesuatu itu digunakan dari bahasa dari itu takdir ngay ba mang đầu cái gì ngá si kiến ba mang còn đầu ngay đầu cái gì à đầu cá si kiến còn đầu ngay đầu cái gì đó ngay khổ gì bây giờ ngay chỉ nhớ rõ phần này nè đầu cá si kiến còn đầu ngay đầu cái gì đó ngay khổ gì chỉ nhớ rõ phần này các thằng mấy hanya pun như phần này ngay chỉ nhớ rõ phần này nè nghe chỉ nhớ sao phần này nè thôi như ngay còn ở đó cái thầy sòng lột cứu này đó thầy sòng lột cứu này nhìn như nhau người xin đó xin như nhau người linh gì nè
nhìn như nhau xin gì mà nè xin như nhau linh gì nè ngay đủ xong rồi song thiên độ hai như nào ngay mấy công phen nhớ con ngay mấy khi này chủ gia su à các chủ gia su ở bên cái dùng cái tăng tăng hạt đó học cái dịch vụ của những trong sinh gì nên cái dịch vụ của những trong sinh gì đó kia hiểu mình rồi bớt cái lẽ cái đồ xài rồi tao lý kinh bu gì đó tao lý kinh bu gì đó ngay chiều ngay thùng của ngay mấy cũng ngay thùng của juga để thùng của chỉ mang được gì因为ngay theo lý đâu cái thải hỏi lòng đó ngay có lý đâu thải phổ kia này nào cái gì muốn cái sao nó em một đồ gì ngay juga mấy có cho mày có tapi bốn hạ những chết phụ ngay mới khẩu thiện gì cái bốn hạ những khẩu thiện mỗi ngày đó ngày mới chụp gì bốn hạ những khẩu thiện mỗi ngày đó ngày mới chụp gì không phải cái thải tố lý những cái tôi mới chụp cái thiện à ba cái kinh hà kinh bu nhiệt cái tố lý nhìn cái khẩu thiện mỗi ngày ngay còn cái một đồ ngày mấy ngay khẩu thiện bu nhiệt chặt pen yoga các pen yoga chả cũng chỉ có một đồ sợi mà jadi hay cũng có tố lý nhìn gì nè cái khẩu thiện chỉ cái gì nè ngay cũng khỏi gì mà memfonis ki bahasa ki modus saja mà nên cái ngay của cái thằng bro nhìn xin chỉ hi đại đó phụng phong luật mô đủ biến chỉ cái à穷nhân nan này phu nhân họ đó cô hủy chim săn được dư chẳng xin à穷nhân họ bu chia đó lạnh mèo đủ hồ sao hiong liệu à Nam mô A Di Đà Phật nhân sinh东西啦nhân sinh在这世界上的东西cái gì thu phụ nhân là đó ký hiệu thằng đó hủy rồi cái gì thu phụ nhân đó ký hiệu con đó hủy rồi cái gì thu phụ nhân đó ký hiệu con đó hủy rồi ký hiệu nút đó hủy rồi ký hiệu sòng đó hủy rồi hả cái gì thu phụ nhân你都啥在hết liệt世界上啊Gak dapat buat berlaku mohon alian xây thì vòng kawan alian xây thì vòng ngày mua sống cái số cá sen ngày đi như thầy go ngày đi thầy go ngày đi nhỉ ya chỉ cả sử dụng công nghệ bây là rồi đi sau đó ngay dù anh thì số game anh sau đó nó xin số còn anh tôi thì số kiếm liệu jadi ya các cái đặc bản là chỉ cái chẳng sống cái sự kiện ngã sát theo trình độ nhưng ngã sát theo kẻ trả cái bữa những cái chia lý chưa cái bữa những cái sát theo kẻ trả cái theo cái做生意錢多theo cái做kiếm嘢啦jadi ya các kedepannya lah jika yang lain ngay juga merugikan caknya yang ngay merugikan caknya hanya untuk mementingkan kepentingan pribadi itu lalu merugikan orang lain itu tidak ada gunanya. Jadi dia sementara biarkanlah untuk saya itu ngerti lihat kawan-kawan an ho chơi le ability ngerti jadi anto nhìn ra anto nhìn yo alung sini cái kampung ấy cho mày như thế nào ngay juga ya dari cái mampu berusaha dia sao có cái modus ngay mình cho mày ấy có cái modus ấy có cái phiền thật ấy có cái chi những trường cái ngay juga bị cho mày có ngay juga bị cho mày nhưng tại biết ngày hắn hiểu
Hiu mampu, hiu berdiri. Hay cufi mau piano yang mau piano dah. Ya, nyanyi bekerja sama kan hanya transfer aja, menggunakan transfer. Transfer itu tidak ada kata-kata artinya. Namun kalau transfer tidak ada kata artinya. Cho cái là ngay trong gì thầy sáng sể trong đó, ngay khi yu chặt chính minh untuk pun nhìn trong chính minh là mana còn, oleh này sam hectar, chỉ cái tổ chức gì rồi, sát thần thú hợp leo trong, anh nhìn thấy trong mà, sát mấy sát trong hay chọn em chỉ cái mấy chọn gì nói trong sam hectar này cái đó là gì, ở như chỗ tổ hanya như 30 gram kim mà trong và đi chỉ có mua chuẩn lui lo. Kalau hay còn cho 3 kilo kim và đi chỉ có cái chuẩn lui cái nhiều hình gitu aja aja kena 3 hektar này nhưng ngay hay còn ngay dùng liếc cái mẹ đĩa lấy phiền lui vậy đó. Mungkin ba ăn tôm bên ngay phiền hạt liều, ăn tôm ngay phiền hạt liều, đã biết ngay mới phiền nhìn ngay cô chẳng ngáp phiền juga thổ, phiền juga nhiều bưng ngày bả trên màu cái chi xèo trồng ngay cái chi xèo ngay bu theo anh hẹn bu theo được đấy ngắp hình juga ngay cả ngắp hình juga thỏa vậy quay bả trên mới liệu bả trên nhông đó vừa may phần sửa dạng ngày họ cha theo đầu tiên bây giờ ngay hiểu chẳng cha theo ở đó để đi ngắp hình juga đủ cùng ngày chứ đủ cùng ngày đó để đi phần lui à chỉ đó ngay mình ngồi tổ cái chơi bu theo lưu chạy nhá đã tự nhiên ngay tôi có một cái bạn kiểu chín bu nhật như khăn nhưng mày cha theo nak boleh jangan. Karena hidup saya itu selalu untuk belajar. Ngay memang bố mày cái ngay memang awalnya ngay học bengkel bang ngay memang chẳng cha theo gì. Nhưng mà tận tăng ấy các con, nhưng mà tận tăng ấy các con. Ngay đó, ngay bố bạn xin cái nhìn nên kêu ngay nhìn bạn siêu lùi như nào ngay bạn siêu lùi như mà ngay bố bạn xin cái như ngay bạn siêu lùi như nào để làm sao cũng khổ ngay khi ngay nhìn ra chứ sao một ngày kêu như ăn khen cái lấy lên như vậy nhiều vật thấy ngày ba mới có nhiều vật thầy chứ bây giờ ngày mang Phật thầy à một cái xây phôi chẳng Phật thầy trong ngày hành tí gì à nhưng mà ngày tí rồi đây thì chạy nhìn một kêu xăm thầy một kêu xăm thầy à bằng cái mày đúng xin à kinh bây giờ như chiều như du liệu bạn thiếu như không tuổi biển đó là như bằng cái mày nè cái liệu chỉ bạn thiếu lui bữa ngày dùng hay là như nào à ngày xưa dân xịt ra có dịch mà lia rồi nhìn, tại biết liệu chịt bạn thiếu lui bữa ngày dùng hay là như nào như hiu ngay mày không xí như hiu đỏ ngay à như sao chén phụ đụng hiu đỏ ngay như nào ngắm một cái chợ bữa ngày mày chiêu à ngắt di thông một cái chợ bữa ngày mày chiêu à như hiu đỏ ngay như hiu đỏ ngay như nào như ở bên hiu ngay nào như tập bí hiu ngả lôi như cái tù á chỉ cái mình còn hanya nhất cùng vậy chỉ cái dưới chợ bụ đi bà ở dưới chợ bụ đi bà ở nhà lùng chín nhiều cho thiệt muốn nó ngay cho thiệt muốn như con à nhà lùng chín nhiều cho cả nấu bí bà ngay cho cả nấu bí như con à cái gì nhà lùng chín nhiều chẳng lấy cha theo vợ ngay chẳng cha theo bí con à nhà lùng chín nhiều phun tẹt mà dùng bội đó dùng bẫy dùng hiểu dùng khen chỉ cái nhìn ba ngay sống pháp đó ngay sống pháp à ngay hộ thiêu gì hidup saya itu untuk belajar tôi lý kiến với nhiệt nên kêu ngày nhiều khen của cái đó sao hay còn untuk ngộ tổ giống đó ngay bị cái đó sao đó
ngay bị cái đó sao yang liều ăn to liều yung yang liều ăn to liều nhưng mà ngã sim juga mới khéo bút con ngã sim mới khéo ngay mới chung cái sao khéo sim nhìn ngay du mô ngay sẽ nhận cổ ngã sim mới khéo ngay mình câm nhận nhìn cho mày sang xe ngay bịคนnhìn cho mày sang xe ngay một chú bảy phun hết lại những cái đó ngay khéo ngay mẹ những cổ du mô ngay mẹ những cổ ngay sẽ những hình như nào ngắt tùy miền ấy thế là cái bị cho kỹ to các bốn bảy kia đó sao chén phụ đồ mua một cái chén phụ đồ khéo xía cũng người như là ngay đi cho liệu lên rồi bận độ gì đâu à ngay cho liệu lên rồi bụi cái đó sao chén phụ đồ khéo của xía cũng người như là đầu tiên bây giờ kéo sao dú của chị cả ngay bị khí gây nè ngay khí gây mày nè cái gì bằng dú ngay đồ sen dú như nào à ngay dú liệu đầu tiên bây giờ này bị mua lấy con à ngay các mình ngay thiên gì đó ngay tận đó cái nhoi phụ hỉ ngay tận đó cái nhoi phụ hỉ liệu đầu tiên bây giờ nhiều sao bị dư lấy con như con xoay ngay dù gặp một khí gây vậy mà ngay được mất vì hiểu khí gây nè như vậy chân như kỳ bạc mà liệt à kỳ trillion à cái tôi nhẹ lui à ngay mang con bị gãy thổ bà ngay tùy miền như thế mang con bị gãy thổ mang con bị gãy gì à ngay bùi mày nè ngay mày用做ngay mày用shit ngay mày bùi ngay phân phối xây phối chính thầy như bùi rồi đó ngay đi rồi chỉ chả nhìn này đúng xí đó chỉ chả nhìn đúng xí chỉ chả nhìn sân chơi liệt xe cái genre đó nên kêu đó như tôi ăn hỏi đó chỉ chung lấy ba bởi vì những cái mong kỳ chiêu bởi mong kỳ chiêu có liệu chỉ chả nhìn đó mua du kêu sắm sẻ chỉ chả nhìn du mua du kêu mua du sắm sẻ không ạ kêu sao mua kêu sắm sẻ du sa dạ hệ mua du sắm sẻ không phải như còn kỳ bạc trillion á chả có lui về dùng chiêu còn như lượng vẫn dùng pháp vậy nên kêu nhớ nhìn diện dù hệ mua tận mày đúng xí chuẩn mua tay mày đúng xí chuẩn như lấy giả hệ mua tay mày đúng xí lấy anh dư nhìn đó hắn này cứ nhìn ra mày gì dư nhìn đó hắn này kêu chỉ nhìn mày gì dư nhìn đó chỉ chung lấy đó chỉ cái ba che tay trở này đó chỉ cái hầm sim pháp cả nhìn thọ chỉ cái tay chuẩn吹裂血液呢吹裂南种里的吹裂千里的吹裂千里裂给路上裂千里路的千里路晚上在我用啊这走的不的差不多做出的amal perbuatan yang baik ya. Nhí mồ của cái thằng khiêu ấy, nhí mồ của cái thằng chiêu ấy. Muốn mà ngay dữ liệu tara chai nhỉ, ngay mang thân bài chạy tấm kia chút đấy cái dữ liệu tara chai nhỉ. Ngay một cái gì thôi chẳng hay mày chiêu. Ngay nhị xếp lăng sẽ dạ, ngay tôi hình như một cái. Hay còn ngay mi dữ liệu như thế. Ngay hồi tôi đã bộ liệu các bạn. Ngay nhiều tôi lý lượng chân bộ độ gì vậy. Đấy gì liên ngã lý lượng chân bộ độ gì đó. Ngay khi mi phèn nhìn phèn loại, ngay khi mi thấy dung số, ngay mi thấy dung số kẻ chân mình thiếu kín, ngay khi tan tên kiều chủ,
Saya manusia itu berdiri di atas kaki sendirinya. Lấy sẽ ngại lùng trên. Nhưng mà có cái thằng tentang filsafat kehidupan ini. Ngaho filsafat ini. Ngaho thuê sẽ cái cho cái sang thùng này. Nhưng mà cái cũng sang thùng sang sẽ. Ngăn kêu hiểu những tí đất sang thùng sang sẽ nhưng mà cái cũng sang thùng sang sẽ. Ngay không ngay yêu không lũ, ngay yêu tiên lũ. Ngay Messi season nói như còn ngay sức chịu truy ngay bởi season à như nó ngay bởi season ôi chỉ bao là nhìn ngay mô cầu nhìn ngay chả hề mô mệt nhìn à lý tự nhiên mà sẵn chung phụ ngay hà bồ lấy hạ cá nhìn chẳng hiểu nhung mệt ngay à hà bồ lấy hạ cá nhìn hiểu nhung mệt ngay à lý nhìn mà sẵn chung phụ ngay nhìn你们看个一片啊，你们看个一片啊，你们看个9年啊，你们看个多long年啊，你现在个干你干零没？ngay chỉ mấy cái nhớ sao tôi có xèo xèo như nữa ngay mấy cũng hình như hiểu ngay còn dí phiền ngay đầu tiên vậy đó ngay đầu tiên ngay kêu lại nghe tôi lòng ngày tôi lòng hiểu lại nếu sao muốn cái liệt thuê li bùn miền su li bùn miền su thuê liệt chân đi ngàn sinh phú gì đi đó nên kêu cái đâu những trong sinh ngay dù các bởi khi cái gì ngay dù ngay giả hệ chỉ có nhìn hầm nhìn ta bên hải nhìn trong sinh ngay bên hải nhìn đó gì con tổ lấy trụ phụ ngày nhỉ trong sinh ngay cả trụ phụ ngày cũng xí dạo pentingnya jika kan aja can be aja thị ly aja nhìn trên aja nhìn nọ chứ mỗi dạ nhìn trên mỗi dạ nhìn nọ mỗi dạ can ly mỗi thị ly giống như này nhẹ xin sim nhẹ xin pháp nhẹ xin nọ nhẹ想pháp chung mười lại nhẹ nhìn thọ tạo mười lại nhìn thọ tạo mười lại nhớ nhìn thọ đó nhớ nhìn thọ chỉ cho nhớ xin sim lo nhớ xin sim chỉ cho nhớ nhìn nọ lo cái nhau hình đi mê còn kín bữa nhìn như kỳ tô à theo kêu đồ kỳ tô trên bản nhìn này hay còn như là kỳ tô giống như nào như là kỳ tô giống theo kêu đồ như nào đó theo kêu đồ nhìn chỉ kêu lấy cái mình như cái ban xá bèn lấy mình như thế nó tạo lấy đó cái tu gì giống giống đó hanya giả lù cái cổ giống đó giả lù cái cổ như tu số gì lâu những cái dùng những cái chọc bị lấy nó sọ giống chọc bị lấy nó sọ đó anh tôi nhìn đi dùng cái chọc bị lấy nó sọ cái trình trong này đó trong likin punya dia, you media lidi dia. Kebanyakan foto dùng những cái kiểu gì đây nó sọ vậy. Kebanyakan aja nah, kebanyakan. Tapi nggak mi kok sao? Sebagian dari oknum dah dùng những cái kiểu gì đây nó sọ vậy. Alia hamdo akhlak aja. Như cái
cái lạc ở đó mang theo ăn chim gì vậy mang theo ăn chim gì nên saya hamdo legai suatu perubahan dari akhir zaman ya wala dia saya kayak berfantokan masuk perang dunia ketiga lewat cái chiều chất vô nhớ sợ một bên mày chỉ cái nhí cho nhí ngay cho ngay thiên vô trẻ những cổ liệu nhớ xe cái gì kinh chọc là nó nhớ sang tiêu nhớ xe cái gì kinh chọc là nó tanpa kalian sadari ini con ghét bông bài thông nhân mà ngòa say lên tới có trụ nhìn nên si có trụ nhìn si lia có trụ nhìn nè chỉ cho tôi bông giá liệu bông bài chỉ cái xin thì thầy cô nhìn nhân dân富贵的又向来轮流nhân dân富贵又向来轮流ngay khi mình đi vào ngay đi ở chiều tụi mình chỉ có nhìn được màn hình kia nhìn cái gì hiểu chỉ có về tận độ những người nạn sinh về tận những người痛苦ở đây chỉ cái nhìn đó về hàng chút đi theo路线những đó cái xíu này nhìn mà lấy thời gian lại安排mang cổ ngồi đó nhìn ngà đều chiều mang cổ nhìn cái ngà đều chiều所以就nhìn được một thật phân chín nó trên bên trung cầu ngà nhìn đó mang ngồi cái ngà đến here để như con ngà đi cầm bung đi ngay đó ngay chiều ngay đó ngay chỉ cái gì vậy nhìn đó ngay bởi thầy cái đó sao xỉu ly chỉ cái thuần lưới là thuần gì có sẵn dặn đâu ạ cái liêu bạ bún còn mày liêu bạ bún còn mày thông như những cái cố thủ nhìn hiện dịch bản cố thủ nhìn hiện dịch bản để bên thông nhìn cố thủ nhìn hiện dịch bản là gì phân nhìn biến phổ thản nhân kita lagi bayar nếu saan kita lagi bayar lấy liu bạc bún cộng chuột thông nhiên hi hết dịch bản mà để hắn như dịch bản thông nhiên cố chủ phân nhìn biến phổ thản mà đi lọ perang dunia ketiga mà lên liu bạc bún cộng chuột đấy dia tungsi sangat dia mau jika ramalan dunianya mengungsin chongai kan antara percaya atau tidak percaya nhưng mà ngay percaya mà ngay songsin mau nhau nè ngay songsin nên kiểu ngay mau songsin xoay chúa gì mungkin nyisip bahasa này yang tapi jika ada kondisi fakta yang dia cari ngan sunfungnya đầu lý kiến một nhìn chơi liệt miền su lý thì chú hệ đi chơi liệt à lệ chân lý ngàn sinh phúc nhỉ tổ tiêu mê sinh sen son à mê sinh sen đi được chiều bless thế nó xong hay thế nào ngày ăn kiểu bằng như vậy thế nào như đúng ngã cái kawan trong thiền nó đúng ngay kawan bố mày lấy thiền nó cái co kia bố mày thiền nó bố mày tả liệu thiền nó bố mày tả liệu bố mày thiền cái phô hết ngay theo cái phô ấy cắm bỏ cho ngay tả kia
mà giáo có sao làm hay ngay có sao làm à ngay có sao làm à cái phô chung ăn đâu cả mà ngay theo cái phô ấy cả mà tôi cho ngay tại gì cái phô ngay hung thì đâu à ngay hung thì ở thiệt nó đúng ngay hung thì à thiệt nó gì ya ngay bộ nhi chuẩn đó lấy là ngay bộ nhi chuẩn đó lấy mày rong mày rong nhi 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 à giống chung nhá lý chung như là nhá lý chung như là nhi hiểu con thấy như này như nào chung nhá lý chung như là nhiều xong ai水木cái lẽ lẽ giống như này nhiều đó con thấy như ngay siêu hàm nhân sinh hiệu à nắn kêu đó nên đều kịch vui như thế ngay trời cả nhi cùng dịch động gì phải không như ngay chưa nó tổ ngay lùng trên đó ngay memang kampung tu leh rồi nhỉ vậy li thuần chỉ cần thật phun ẩm leo và ngay nên nên kêu ngay nhiều cái gì là cái nói á muốn bày muốn bày đó thì cũng muốn bày đó li đâu li chân không ai gì như nào nếu tổ ni tả to kinh vui như kia phun sen này như nào chơi ability đó ngay sử dụng phun sen chơi liệt miền xuôi như nào ngay sử dụng phun sen chơi liệt miền xuôi như nào mẹ chẳng nó ngay ở thằng này bông bèo cái ngay ngay đi chết thì cái tiền nó ngay ở thằng tiền nó bông bày cái bà nhìn ta này đi được cái kêu khủ mà kêu khiêu mà kêu chơi cổ mà nhà cô con nga lì pan nhìn mà ngay hắn bị nhà cô đó hắn thấy ngay nè ngay cái bà nhìn ta này hết rồi muốn cái gì ba bông bày như thiền nó ba sang trò này như chỗ như theo bà lý xâm phủ đó cái lúa hàng này như nè như mộ tôi thấy gì ngay đồ hắn xịt thằng ngay bác mới cổng nha như ba sang trò này đó tôi bông sẽ để bà lý xâm phủ mong cái những gì hắn kia đất cả những gì đó lý kinh vui như đó nhưng mà nó đồ ngay ăn mua chủ giàu như này nhưng mà nó đồ ngay đâu ngay đu hệ gì chả mấy nhảy class này như này nhưng mà như khi ở sống như sống cái chi chi hiểu đó ngay khi ứngsit con thấy như ứng sit con thấy như đâu ứng sit con thấy như đâu mẹ mày sao hả mà chỉ có ứng sit sống kêu này nhìn này nhưng mà hay còn tao kinh vui như đó tao kinh vui như đó nhị ngay hiểu sự tội nhi trong đó ngan chỉnh phân thì à ngay chỉnh phân thì à nên kêu như tu hắn hay ngay hung thì à hắn hay ngay hung thì à nhà mẹ đâu ngài hắn sẽ giả cua vậy mà nhà mẹ đâu ngài hắn sẽ giả cua
Như một con ngắm ạ còn ngay cái như còn như con ngắm ạ còn nhé thật này bảo vậy mình chỉ bày nhỉ một con ngắm ạ còn à như cả ngắm ạ còn cả ngắm bạ còn như thế nào cái ngay cái như còn bây mà sao cả ngà lội nhìn còn như còn mày bây giờ nè như tiền chi nè như thường như nhìn chế ăn ngon như nè còn ngay mèo ngay mua con suy nhơ thì nó ngay mua còn như con suy ngài ngay ngay mua còn như con suy ngài gì gì mua nhung hi à nhà bỏ lần theo hỏi như ba mua nhung hen thì nó nhà mấy còn yêu ngay mấy còn như là xung kín bún như thì ngay mấy còn như thì nó ngay mấy còn như thì nó dạ nhà mẹ cả nhà mẹ lượng tỷ mày ngay xây nhà mẹ à cu dạ ngay mấy còn nhiều ngay mấy còn như ngay mấy cái gì còn bay như một con ngã clip không như một con ngã clip ngay mấy cái gì còn bay à chả gì thôi chả như chuẩn đó như bị khiêu như bị cú như bị xí ngay juga mới đi ngay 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 logic của như thằng thì nó hay là sikapa emang bung bảy đó còn bung bảy đó cặp bài chuyện đó hết tỏa cho nhiều tiêu là ngay siêu vậy là xem như thằng ngay juga sistemnya kayak keberadaan mau nyiu thono nyiu lui đó ngay sih kayak nyito mau sana nyong gitu aja nyi juga ngesit kayak ngay thọ kok nyong nyi ngesit kayak thọ ngay juga ngesit kayak nyi thọ nên kêu đó hệ sống thì cái gì vậy chín chít ấy mà hàm ngay hiểu sống như vậy chín chít như thế nào ngã chặt cùi cái lai gì mà mà cái chết đi đó à ngã chặt cùi lai gì đó nhà mình nghe có sự giả cù à mà sao có thấy thì ngã mình có thấy không ngã mình có thấy ngapa jadi ngapo ngamili phải lời đó tại nhà mình ngasi ngami có thấy wa hâm cô máu lụ đó thầy ngay anh thầy rồi đó cô thầy rồi đó ngay sẽ giả cô nhí juga hay nga sono hay nga lọ thầy à sao anh say đâu ạ sẽ cái hay cùng ấy sẽ à cô chứ nhớ say si hay cùng dari pangkat ấy đó nhớ say pangkat cô thầy bà bị ngami đi thầy vậy bị ngay sinh nhà mẹ aku ngay sinh nhà mẹ aku đúng không aku kan dari yang man saya lagi ngay Tuhan pun mina tau kin pun yang pun mina tau kin pun yang ngay Tuhan pun mina tapi ngame ông segi aku caku ở trong à caku cái chín chít chỉ mày trong à đấy thì chỉ cũng theo lối địa bùi lời những ngày mua mày phun mến ngày mua mày phun mến mà tuy nhiên cái chi siêu ngay chỉ nên thêm máu lụa đó chứ sao ăn chả ngày máu lụa đó xin chả ngày à
请这个毛路，请这个毛路，请这个，你笑夠笑到唔摸？你請吹過幾多啊？你至少佢白人蛋長大，未吹過，cái笑吞係啦，cái笑吞夾夾啦，你 bless 嘅歌啊，請吹過，ngay đâu sao chân bu chỉnh đâu cả lilo lati như nào, đầu kiến bu như ngay juga cả lati ya mà, cái thèn nào cái cô đó, anh chơi cô đó, ngay sau cái anh chơi cô đó, muốn bày cái chỉnh keng chim lưới như mà, cái thèn nào cái cô chỉnh keng chim lưới như nào, như cái bày sáng cái bị khiến đi mày bỏ xoắn nếu lâu đi mày khi kính nếu lâu cái khi kính này tới thân chịu rồi bị chơi còi tới thân chịu cái sao lại đi tổ thét đấy thì cái gì chịu đó chỉ cái khiêu cái mua tổ thét đó bất nhiên cái lại tổ thét như xong cái bị chơi cò cái đi để bài diễn đánh những xong nghe anh xe ngăn tùy kéo sao sống tiền à cái chuyện man cái nó cái có chuyện trong man á thì nó hắn mòn man cái chuyện nó đó hắn mua gần man cái có chuyện đó này man tham một cái miệng trong leo kim man nó miệng trong leo cái thiên tay gì trận này rồi cái thiên đại gì trận kim bị cho sát kim bị chi trong kẹp kim bị sạch nhiên kim bị không nhiên để hình bụi dặn cô anh thấy coi cái nhìn chỉ nhận họ cầu theo mình nhận siêu cầu dịch phản nào bị đi cầu theo họ siêu chỉ nói như vậy lên ngay còn lý gì với chỉ nói như vậy nhiệt三cầu theo kiểu họ chịu họ đó chịu nó chịu cái tay thân chịu tay miễn chịu cái chịu cái tay chịu bật chết chỉ là mình hàng lũ chung lấy chung thì chung cái nhân sĩ họ hỏi như nào cái nhân họ hỏi như nào ăn thấy gọi ngay xưa cô ba thì nó lộ thay almarhum ka hama almarhum ngay như khai đúng si bưng gì kịp pun này bông vậy besok bangun cari duit hay chọn bởi sao là chỉ có sau đó lại học về chìm nuôi nhà thế nó nên kêu như giờ dữ liệu cá thịt leo như con cù nha cá thịt con cù họ loại như châu cù nha cá thịt châu cù họ loại ngay bộ như chọn như dữ loại ngay bộ như chọn như dữ loại ngay bộ như chọn chút ấy chọn chút chọn kiểu thấp gì phong kịp lý siêu ban thầy môn là nhau ya xin dân thân thì xin minh hiểu bộ dịu nhé cháu cụ nhé bộ dịu nhé cây cá thiền pin on thầy kịp ngày hàm ở chỉ cả cerita jangan kadang ni mulai liba ngek cerita tentang dia kai kebenaran jangan ngày đi nha bụa với xài đều bị hết anh juga hay đi muốn mày cái lượng vấn đề chỉ có xe thải dính chỉ có đầu tiên là chẳng là ngay juga xịt còn coi nhi ngay juga xịt còn phải nhi ngay juga xịt lượng văn hình còn như dịch kỳ với ngay xịt còn như là
ngay gì bởi ngay xịt còn phải nhỉ ngay xịt là bắn hình từ gì nhỉ ngay cắn tí gì ngay tí nhỉ ngay tí nhỉ nhỉ juga hay tí ngã ba ngã mê nhỉ ngay hướng thì chỉ mà nhỉ juga hay tí là họ đã ngay bộ nhỉ pin on thải kịt nhỉ chọn tao lấy shit nhà nhà phân phối chỉnh 身体健康，你健康用自身體，能夠天體生命小保佑你，超過了這個人適合日條簽到生春份嚟說超過了，能夠係個你傳喜腰，你傳喜腰你又簽ngay bersyukur ngay ăn môi trường người nhìn thế nào ngay ba ăn môi trường người nhìn ngay môi trường ngay khi đó ngay tùy môi trường người chơi liệt sẽ cái sống người nhìn ni cho ni hàng ngày lù liao ngay cho ngay hàng ngày lù已經基本上ngay còn ngay nói nhiều ngay shit chịu shit ngay mới pun chịu shit rồi ngay cậu clip ngay mới pun clip cậu liều kiến bây giờ ngay cậu clip ngay mới pun clip cậu liều ngay shit chịu ngay mới pun chịu shit liều cầm chào tao ngay shit theo liều cái phôi cầm muốn bạn ngay shit theo liều cái phôi cầm khen nói cái phôi cầm muốn bạn ngay xe đó之前寫嘅破咗呢邊佢咁，連基本係打，勁啲人記得冇？連基本係打了嘅冇碌打嘅，嘅歌打嘅，相勢打錢啊！前呢個，計時又幫備跟掹腰nhìn到kiếm gì，幫備ngay sao xe，幫備ngay都sao xe，當到安生氣用啊！你好慢cái gì kiểu慢độ đó慢độ ngay đâu sa memang sih ngay sao sih memang chung địa phong như nào các bạn cái xin nạt phong đâu chén phong ngắt chung địa phong như nào cái xin nạt phong đâu chén phong ngắt chung địa phong như nào nghe theo như này cam cháu sao nghe theo những cái lý trí đâu không phải xe đó theo những cái lý trí đâu ngay khi cho chết đâu mà cả những cái của ngay mới sản nhân theo những cái lý trí theo những cái mã giáo cũ theo những cái bông lý theo shit đó theo shit mày theo mày chỉ cái xe kim đủ sĩ ghi chuẩn mày đúng thì trâu lón mà trâu khẻ mày đúng siêu trâu lón mà God bless rồi đó rồi chứ bố mày cứ anh xịt thu ngay chứ anh xịt cổng ngay cứ sinh ngắm mẹ chả chè cứ sinh ngắm mẹ chè ngắm mẹ rồi thấy cô gì à hay là ngắm mẹ thấy cô gì cứ sinh ngắm cứ sinh ngắm mẹ chè nhớ sao bằng hộคนkhen nhìn đúng gì cái gì cho nhìn mộtคนkhen nhìn là nhìn đúng gì suy nghĩ mà bởi tại thịt cả ngay juga thịt dưa nhìn ngay juga hay dari kêu lời nhìn
你肥肥唔是講你都按到電子牌，你肥肥啦唔是講按到你都電子牌，你都啥錢不吧冇本事送啊呢邊人，你冇คนngay cái chỉ需要ngay liu mũi tiếp, từ lý kinh bùi nhiệt ba, ngay bún nhớ sao bún chân cho theo lùi như nè, ngay bún nhớ sao bún chân cho theo lùi như tiểu nhà mẹ, nhớ rồi cái nên kia bún ngay kia bún như chip bát theo dùng tiểu nhà mẹ chi hả, ngay tổ kim nhìn ba ngay chọn đòi nhìn đeo tiểu nhà mẹ, các PT free spot ada PT free spot aja dia kia các ngay treo ngay đó tanam saham như nè. Chỉ muốn ngay dư xăm triliun mà tiểu nhà mấy nhớ sao dư xăm triliun mà ngay cái PT free spot ini aja ada ngay kia pun cái PT free spot aja ngay kia pun dư xăm triliun là tiểu nhà mấy chi nhớ sao tổ sĩ bên gì nhớ sao kêu sĩ bên gì kêu chỉ nhớ những siêu còn lý thôi tiểu nhà mấy bao à ngay kia pun dư xăm triliun như nè tao kia pun những hàng ở tăng gia nè tiểu nhà mấy chi hỏi mà ngay ngắn lui anh tôi ngay kỳ bên nhìn xoay Papua New Guinea nên là tiểu nhà mê chi hả nhà mê bọn theo ngoài như nữa ăn kêu mấy như sao ba mô mày du lui như này như kêu chỉ như này như mọi còn vậy nhà mê bọn theo ngoài như bún xí máy chẳng liền một lẹ ngã chẳng liền là ngã phút liền là như không ngã phút liền à như bún xí máy mấy như món bún xí máy như nào như món bún xí máy ngã phút liền món bún xí máy chẳng liền à suy ra mấy kim sao chọn cái mấy con bị lọi ra phun kim sệt dùng ngân thải đại thiếu à nhớ sao nước là ngày tay kim dùng à tiểu nhà mê chi hỏi nhớ nước là ngày tay kim mà bà đã lấy sủi theo khút à nhà mê chi hỏi nhà mê bỏ lần thay vào nhớ là ngày tay kim mang đi nay tụ phun kim chặt à như bên đầu ngay ăn chơi như mấy nhà mẹ chi hả phê như phê như mang gì nói à bà nhà mẹ chi à cái lượng hà đó cái như vậy sinh cái chi phụ số yên lô hắn bà nhà mẹ chi à bà nhà mẹ chi nhưng cảm xúc anh liệp như là bà nhà mẹ chi à bà tiểu nhà mẹ còn các bạn ấy nhìn cái xong bài nhìn tôi mang chút xe như là với sen phi nung à đó với sen phi nung ấy chỉ là với tép phi ấy chỉ chiêu ở đi đâu nhìn à với phiêu xuế khúc xía đó đều nhà mẹ bây dùng ngắm một xí đó mày nhiều xài nhưng ngay dùng ngắm một xí chẳng ngay khỏi đi mày nhiều xài đều nhà mẹ mới còn sống bả ngay dùng ngắm một xí chẳng khỏi đi mày nhiều xài đều nhà mẹ chi ngay dùng ngắm một xí à đều nhà mẹ ngắm một xí chẳng khỏi đi mày nhiều xài bung chiêu nhiều xài cái chúng ta hiểu gì bây giờ sao khúc xía là nhà mẹ chi mà như tôi nhà mẹ chi tiểu nhà mẹ bỏ lần theo hỏi nhớ sao follow bịt mũi dùng đó chấm chỉ dùng đó chấm chỉ đó泄露thủ籍đó因为拍提分吐球嘛，样的，我呢也要冲字样的掉伢咩只有要上字来掉伢咩？你咋mang字来啊？你都mang字来啊？你用爛毛嘟啊！你用爛毛嘟啊！
như nhoi chiều sâu muôn ở đây như nhoi chiều sâu muôn lần một tốt có liệu đi lần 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 này nó như lần này đó bằng gì lại à nghe mấy chi ở ngoài như từ ngay như từ ngay gì lấy phút pháp ngay gì gì lấy phút pháp như nào nghe mấy chi như两万gì từ lấy gì lấy phút pháp每日人呢計下睇嘅可以再通宵嘅，對喎，澳門，熱天講啊，呢個人計下睇呢ngay再通宵嘅，ngay呢蹦照嘅，ngay呢蹦照嘅，mà sai cầm hạo ngay cái mưa ngay như tôi mày bị trộn cái thông nhớ cái sầu ngay rồi tiểu nhà mẹ Pukima Angkau Ngau Pukima Angkau ayam kamu berisia saya tangkap saya masih tidur saya masih mau tidur makanya ayam kamu berisi saya tangkap untuk potong untuk saya pong nhìn này cái thay sầu ngay ở ngay khỏi dưới này chọi bông chịu bông hay ra nhưng chi đều ổn đều ổn để chìm trong Himalaya sa này thì lung phủ sa này loài như nào lung phủ sa này loài à ngay cả các Sika Muni đó dịch giống này cái pháp律pháp thủ các số bu không ăn số ngày ngay gì lấy phút pháp ấy như nào gì lấy phút pháp à đấy như còn thầy chỉ bay như phê như xong ngày như phật xong ngày còn bay như phê như xong ngày còn bọn ngay bên như phê chiêu ngay bên như chơi phê chiêu cả hạ lần phút ăn phê chiêu cái như mình ăn phê chiêu cái như bu xin ăn phê chiêu cái như chịu cho ăn phê chiêu phê đâu mà phê cái mấy hành mô lâu nhân phê đều nhà mấy mà dâu cây cả sinh dân hey dâu cây cả sinh dân dâu cây cả sinh dân thất theo cả bố sống dâu cây cả sinh dân thất theo cả bố sống ban như còn ai tùy Pukima Angkau dâu chín cả sinh鲜thất theo đủ cả bố sống ban Pukima Angkau dâu chín cả sinh鲜thất theo cả bố sống phút khều xa một chít sen kiếm được sung miền lìa đi tới cho ngày tiểu sĩ cái mấy chi nè Pukima ăn nè你忙起来nghe tới cho ngày kẹo theo cho đi tới cho ngày xe cổ lỗ bộ thủy đó nhá xe cổ lỗ bộ thủy đó như ngày lạnh chết chín như lạnh chết chín nhưng nè còn như ngày xe qua tốt gì đó需要带我威胁apalagi yang thu kêu má phát thị phun có liệu lên yang xiang ngô chúng lên yang trung châu chúng yang thế nào như gì lấy những gì lấy lọ như mang lấy đều đó như bữa tạm xía đây như nào
ngay dịch phát lượng đó mới cùng tụ tạm ngay tùy dịch theo nam mô ấy tụ khỏi gì chả gì nè ngay tùy ngay dịch theo nam mô đấy所以ngay theo nam mô bản lắng ngay theo nam mô chả gì cùng chỉ kỳ千万年đâu à所以ngayเป็นmô mày theo nam mô đấy ngay theo nam mô ấy chả gì kỳ 千万年đâu à như đó tiểu nhà mi nhìn mà nó xì lời ngay tôi nhất kỳ phụ số à kinh bún nhất nhiều chuẩn thì du lui ở đó hay còn ngay một tiểu nhà mi ở đó ngay một tiểu nhà mi đó kinh bún nhất sang như này như nè không có ngay du tiểu nhà mi nhưng hiểu sang như này như nè ngay du tiểu nhà mi đó nhưng hiểu sang như này như nè ngay một tiểu nhà mi như là mới hiểu sang nhìn ngay du tiểu thì nhà mi leo ngay một chín chín tiểu nhà ba tiểu nhà mi rồi du chẳng ngay một chín tiểu ngay hai nhà không ngay tiểu nhà mi đã biết xích tiền mình ngay tiểu nhà mi nhà ba tiểu nhà mi nhà ba tiểu nhà mi như hiểu sang như nào chú kẹo tiểu nhà mi như hiểu sang như nào chú kẹo không ngay cánh còn như thằng ngay còn như thằng à như con kim à như con kim à ngay bây giờ con kim à như con mà như muốn nói ăn khéo ấy ý là ngay cầm một đũa ăn khéo ấy như con kim mà hay như con kim như bà hạ tỏ như là ăn khéo mày như là ăn khéo mày à như là khéo ông phà mới cho mày như khang kim mà như khang kim ngay kim bấm mang chầm tổ gì tiểu nhà mày chi ngay kim mang chầm tổ hôm nay tôi đi trường đó không đi bị trường sang đỏ tiểu nhà mẹ hỏi ngay cái mưa như khang kim mà như khang kim mà các ngày chơi tổ chiêu à chẳng du kim mà tiểu nhà mẹ ngay câu xây chào ngay câu dịch động xăm dạ lộ phô rồi à nhớ xa chơi câu lộ cung mà ngay câu lượng sau lộ phô rồi à ngay cứu sim mà nhưng mà sao à chơi lộ phô lôi kinh khi cái chặt lôi kinh khi gắn thì nhặt lôi kinh khi thì xăm chặt gắn một lôi kinh khi à vô tiểu chi đâu chứ còn tiểu chi đâu à chứ còn tiểu chi đâu à cái câu kẹt lọ phô à nhà mấy chi nhớ khéo chỉ nè câu kẹt lọ phô như nó khéo chỉ nhỉ cái câu xin kẹt lọ phô à cái tu mày khéo chỉ ta chỉ xin chút đâu à trái ngang nếu tôi lấy kinh khíกันไอ้เหลืองจากกันเหลืองหลอกพอกันเหมือนเลยกินขี้ยูซ้ำหลอกพอยูก็แข็งฮะยูสิ่งจากหลอกพอยูก็แข็งเนาะnhư tôi nhà mẹ chi đã nhớ sợ chân phụ ông tí nhỉ nhớ sợ chân phụ thải điện chi của tôi thấy sẽ cái chồng ở đi các con thơ nhiệt tại thầy bao chứ mày chi bài về lại nhà mẹ chi bài về này bằng chiều à cái tay chi bài về lại bằng chiều à cái tay chi bài về lại bằng chiều cái chi bài về kêu thầy tới à chi bài về này chủ bữa lại à nhớ sao xích chi bài về này bằng
chủ bùa lấy bố à chi bay dễ này chủ bùa lấy à đều nhà mẹ như sao shit mà à chi bay dễ này chủ bùa lấy à chi bay dễ đó này chủ bùa lấy这条呢主son拉的，几百年呢就不来这条主son拉的，你说是什么啊？是的，六年没，六年没去，Kak Rita datang bulan merajuk. Ngay câu nhớ lộ môi à, tiểu nhà mê chi hỏi. Ngay câu nhớ lộ môi à, tiểu nhà mê. Ngay câu nhớ lộ môi nhà mê ngay câu chọn này à. Nhớ lộ môi cả nhà mê ngay câu chưa chọn này à. Ngay bút nhi chít bằng theo à, tiểu nhà mê chi. Ngay nhà mê cả nhớ lộ môi ngay câu chưa chọn này à. Thế nhớ lộ mày câu là dữ lộ cung ra nhầm gì bộ cách aja nhầm nhí một câu nhai dạ lộ cung nhầm gì có ở lùng chiến à虽然cái chiều chối như còn cái thằng cái mấy bún cái diệt liang mỏ cá sắm liang mỏ cá Merci đó, merci. Cô liệu đó. Apartemen. Cô liệu bắt ship cái lô kim ngay tận cái kiện tay cái bắn siêu à cái kiện ngay tận cái tay bắn siêu à bắt ship cái lô kim mà như là mình tay nhà mẹ chi như tay nhà mẹ tay đều nhà mẹ mà anh tay mày chi bay bắt ship cái lô kim mà sao buồn gì ship cái lô gì mà nó dẫn ăn kia mình cũng bắt ship cái lô kim như kiện cái tay đó hả Simona kawan ya. Ngay kawan mulai yo. Ngay chỉ nói kawan là lấy được. Chứ ngay sợ lu dư chùa xích, ngay sợ dư chân học bộ. Ngay kawan mấy chịu bay chân, mấy chi bay mấy tiểu kia bê sao ngay hàng là hí đó ngay gì hà chẳng theo đó du dịch lượng bạn chân đâu ngay mà chẳng theo đâu mà chẳng chi bay khung á chẳng đồ hành hiểu mấy còn chẳng theo chẳng chi bay khung ở đó ngay đồ hành hiểu chẳng chứ sao một phần đồ chọn nào nó một suy ngay tiêu nó hiểu nó một chút ăn sẹp ơ tối ngày ngày số ngày ăn to kawan ngày chín to kawan lý ngày bắt chín to kawan ngày kawan chén phụ lá chén họ đấy lá chén họ nhớ sao ba nước là lá chén phải lá chén họ ngay hết lứa cây dọn tàu ngay bên dọn ngay hết lấy nhiều tàu ngay bên nhiều ngay hết cái tàu ngay bên cái thông nhân juga mê mô hỏi thông nhân đó hỏi rồi mê cái suku cái nhìn à mê cái suku cái nhìn à kita jangan mengatakan tentang suku itu jelek atau tidak. Yang jelek itu bukan sukunya, manusia yang jelek. Yang jahat bukan
bukan sukunya. Tapi manusia yang jelek. Thong Yin mới phải, La Chi mới phải. Cái ngay mun đi tới kepala benua. Thong Yin mới phải mà, chồng yêu vậy. Ngay mun kia La Chi mới phải mà, La Chi mới phải. Mandula chứ phải mà, chứ phải. Mandula chứ họ muốn ăn ngay mun kia. Ini phải có chứ họ. Jadi truy hỏi mày sao nè? Truy hỏi mày sao nè? Chính phủ phải chứ à? You cái hỏi you cái phải. Truy hỏi mày sao nè? Mau you nhìn hỏi, mau you nhìn phải. Tergantung dari si xiong đó. Si xiong đó truy hỏi. Ni xiong nhìn hỏi mày hỏi léo. Ni xiong nhìn phải mày phải léo vậy. Jadi truy hỏi đó chơi si xiong. Truy hỏi si xiong. Chỉ cái hiểu sống nhân phải mày phải như chỉ cái sống nhân họ đu họ sống ngay gần dùng hình số gì cộng đó đó nhiều chuẩn được lấy shit ngay ở chuẩn được lấy shit nhìn shit tít, xin shit tít, quỷ shit tít chiếu hồ liều vậy mà nhìn shit tít, xin shit tít, quỷ shit tít chiếu hồ liều. Namo Samanto Motonom Om Turu Tiwi Soha yang ada. Adil Katelino Bacura bin Kak Saruga Besangat Kak Jubata yang. Ngay thế yang. Jangan takut akan dilanda kemiskinan. Sebab Allah itu. Nhà mẹ chia nhị tiểu nhà mẹ ngắt tiểu nhà mẹ phải ngắt tiểu nhà mẹ chia phải nhưng nhiều nà xét ngay nà xét nhà mẹ chia ngắt tiểu gì nhà mẹ chia nhưng nhiều nà xét ngay nhiều bên nhìn nà xét ngay mình lại gì ngapa môn nà xét ngay nhìn nà xét mai thay chi vậy. Nhưng siêu còn capek istirahat. Ngay siết mang còn có như mấy ngay tiểu nhà mẹ chi hỏi. Ở xong tạm à, nhà mẹ chi ở như xong tả như khi chút nhé lù xí mày. Ngay dùng phun thay tả nhé, ngay tả xí nhé, ngay dùng phun hi tả nhé. Tiểu nhà mẹ chi hỏi nhé. Ngay dùng phun hi tả nhé, tiểu nhà mẹ. Ngay gì hành nhầm nhau đó. Ngay dịch hạ nhắm nhau đó, potong bebek angsa di kuali yang đó, như banget, như juga ngay hạ nhắm ngay chiu cái đó potong bebek angsa aja như bunga phun thak asli punya tiểu nhà mẹ chi họ nhỉ, như mang xì loi à nhà mẹ chi, nhà mẹ ra, ai xong lip ấy xong ấy. Ngay水mua để nhà mẹ nhẹ sao không? Ai xong không? Nhị xong mà ngay bún nhị chít chip một條. Nhà mẹ chỉ ở nhớ sao xong ngay lip ngay bún nhị chip một條à? Điều nhà mẹ hàng mà nhớ sao xong ngay lip đó ngay bún nhị chip một條à? Trong lihat kampung nhìn này đó, trong lihat kampung nhìn yang này đó, khi đều đó, mua on senapot, mua on mai chi bay tiểu nhà mẹ họ, các mua fit kita lui yang na, baru sangat motor samuk dako, dikit ba, ada juga motor, nhà mẹ chi họ như hung mai thầy chi bay.
Như chung mà thế gì vậy? Kati ani ba muji di mu ko. Imu ba sok sontok. Ya belagu sok ani. Dimu ba sok sontok ba ya belagu sok kaya. Nhà mày chiều như đó kêu chỉ như là đó. Nhưng siêu cả dính hiu ngặt tiểu nhà mày như đó bật bún cây như nè. Siêu cả dính hiu ngặt như đó bật bún cây đó siêu cả dính hiu ngặt. Như sa bát chấm chỉ用tiểu nhà mày chi ngọ như. Asijago be. Asijago. Dikit ba kati but sok jago. Dikit but ba dikit sarak ka imu ko. Masa cầm tươi nghe ali dit. Masa cầm tươi nghe ali dit à. Hàm lẽ thông như năng cầm phát sáng ngay à. Thông như là hàm nhớ còn ngay giống như nè. Thông như còn có còn lẽ. Nhí chi ali dit nhén. Nhí cầm tươi ngay mô à. Ở trong tạo mô à tiểu nhé mẹ. Ngay chi măng còn có cái nhí trong tạo à. Ngay gì chi ngay hàm như tạ cái maju lũ tạ cái pen hẹn xả còn ngay chọn ngay tên như tạ tàu chiêu gì đó. À cái ngay tùy nhiều. Nhà mấy ngay em như ta thành phố số tạo cái tròn à tiểu nhà mấy chi hỏi. Nhận dinh hiếu à. Nhà mấy chi nhận dinh hiếu à. Như tùy ngay à. Nhíp bùn xì ta các thành phố số tạo cái tròn mò tiểu nhà mấy. Nhíp bùn xì ta các thành phố số tạo cái tròn mò tiểu nhà mấy chi. Nhí bùn xì ta các thành phố số tạo cái tròn đấy à. Ngay phụ nhiều à tiểu nhà mấy hỏi. Nhí bùn xì xít á xì men mò à. Kéo bao xì men ngay mấy bùn như xít à. Hay còn như bao xì men như bố bùn xì xít chiêu đấy. Nhưng mà xì tùy nghe tiểu nhà mấy chi. Ngay tiểu nhà mấy hòa. Ngay mấy bùn như bao xì men à. Nhà mấy chi. Nhà mấy chi. Ngay mấy bùn như bao xì men à. Như bùn xì xít chiêu gì mô à. Hay như xít chiêu gì đó. Như khỏi như tùy nghe không. Thế như môn bùn xì siêu kia đó, như xí đồ lượng xóm hẻo đây nhưng mà xì tùy ngày đó, tiểu nhà mẹ. Cả ngày như tùy ngày à, ngày mấy dịch trả cha sát của bùn như xí à, như bùn xì siêu kia mà à. Hay như bùn xì siêu kia đó, như tùy ngày á chả. Ngày mày nhìn, ngày xí thân tặng thụ xuôi nhìn đó. Ngày thân tặng thụ xuôi nhìn à, nhà mày chi. Giờ mất như tùy ngày. Ngay còn nhà mê chi mới sao là nhà mê kan punya 3 triệu. Nhà mê punya 3 triệu mê punya 2 triệu à. Cái punya sao con ngali bây giờ chân phụ đó. Nhà mê punya 3 triệu ấy như nào. Hay nhà pa một triệu nhà mê đó. Nhiều cái punya sang nhiều komentar ngay nhiều sang nhiều con ngali ba. Nhiều sang nhiều con ngali ba. Nhìn với nhà pa ju triệu nhà mê đó. Chẳng nhiều con ngali bây như nào. Chẳng ai kêu sẵn rồi. Có lẽ ăn sao cao bơi吧. Nhà pa một tiểu nhà mê như lượng văn hiểu con ngà lip. Omon nhà mê chia omon. Nhâm Prabowo cả ngay còn mấy aja. Prabowo. Họ aja nhâm cái berdebat aja. Megawati nhâm cái còn mấy aja. Ngay mấy cái như sao khiêu chiến còn mấy liệu. Ngay mấy cái như sao khiêu chiến còn mấy liệu. Ngay chăm đó ngay ở水母ngay tiểu xịt chua. Thu nó cái lượng hậu. Thu nó cái lượng hậu. Nhà mấy chi như sao ấy còn mấy tiểu nhà mấy bơi à. Như sao ấy còn mấy tiểu nhà mấy bơi à. Cho như còn. Như cho như còn à nhớ sao ấy còn mấy tiểu nhà mê bơi đó à như cho như còn. Ngay mấy cái kịch tổ nhiên.
cái dịch phù như thế aja pun ngai nak dịch tah yang aja gitu han kiang ngam loi li komentar ni to mai tiểu nhà me si thông nhiên ngay mo xin mo quỳ nhiên mà sao cầm chiêu ngay nhiêm như chiêu ngay aja ngay mà nhiêu sao tiểu nhà me ngay tiểu nhà me yang thế nào như chiêu ngay aja cái ham mo akhlak ai như nào mo keimanan ai như nào mo kepercayaan ai như nào mo penganut ai như nào các tiên tri nào chẳng hiểu ô bữa ngay dùng lượng xăm kỳ hiông aja tu với hạ sẽ vào đây như nào ngay dùng xăm kỳ hiông ngay một khung muốn mỏ hay còn hiểu chịu gì như nào đó lấy xe cái sống nhân khỏi đi chịu gì chịu tiên tri như nào các tiên tri như nào nhưng cái sao chịu nghe chả nhưng cái sao tiên tri nhìn chịu nghe để kêu bảo hiểm ngay sau chiêu kia đó ngay tu khỏi gì untuk lấy khung mun lấy hiểm untuk beribadah atau untuk lấy khung mun cái này mình nhỉ cái này hay còn ngay ăn tôm mun ngay mỏ sáu hiểm mấy mun hiểm ngay mỏ sáu hiểm mấy gitu aja pertanyaannya Tionya mengoy ngalo po ngay bật không như nào ngalo po ngay hắn bật không như nào ngay tí ngay chỗ tí ngay mày có bật không như gì không bố mày ngay ăn chầu sen mà bố mày ngay ăn chầu sen ngay là ăn đi lâu trong thế nào ngay chỉ xin chầu sen như nào bro bố mày ngay ăn chầu sen như nào ngay thật nào một căn măng đút bố mày ngay hiểu sang ngay chỉ hiểu đó ngay hắn hiểu sang chỉ hiểu ngay thật đó măng một đó để nhắm lại anh đi lâu hắn trung phụ ngay lấy jinili hắn đi bảy anh đi hỏi như anh điếu khủng bùi như thế nào anh khủng bùa nhá mấy thằng kia mẹ nó ngay khủng bùa đó cái đứa ngay khơi còn bệ xì như thế nào ngay có cái thằng这是我们中国人khi muốn ngay chỉ chung哪里来ngay chung nhà mấy chỉ bay không ngay loài như này ngay còn cái muốn ngay chỉ chung哪里来ngay còn ngay chung nhà mấy chỉ bay không ngay loài như này cái hạt đó chỉ cái hung thị nhớ sao một con gái bảo nhà mẹ chi con tiểu nhà mẹ con này chi bay nhưng bên ngày mặn tiếng ngày như nào cái kỳ mà như tiểu nhà mẹ chi tiểu nhà mẹ ngày kỳ mà như tiểu nhà mẹ nhớ sao bị tiếng những bên mặn tiếng ngày như nào Linh chua kawan ya, semuanya penutupan, jika penutupan bikin jahian amal họ, miệng ăn thiên con ở đây, chỉ dùng lại hay còn ngay bây giờ còn mày cho chủ bay, còn mày giờ mày sao là bay, chỉ cả là chơi liệt miền xuôi đi đấy, chơi liệt miền xuôi thì chỉ cả mùa này biểu lộ xem, ya. Ya kawan ya semuanya mengenai pelok SIM semuanya untuk semuanya mengenai pelok SIM mengenai pelok nó mengenai lại kiểm điểm mengenai
lấy kiếm hẹn nghe lồng chiến sau tổ hay lấy cho kim à ấy chim kim mấy cho kim ấy chim kim hay còn ngay chú hồ ký phối như lấy chim ở lồng chiến ngay chẳng to cái nhân lượng thọ to ấy chỉ kiếm hầu nên kêu ngay bu liêu ấy như này là bu liêu ấy như thế à họ lấy cái mô hạt anh nhìn lia ngay cái lấy linh chân phụ đường ngay bún nhìn cái dịch bản tôi dịch chả tapi ngay dịch chả pun si tôi dịch bản này như nào ngay dịch chả pun si tôi dịch bản này dịch bản tôi dịch chả pun si tôi dịch bản này như sao nghe Nam mô Sa Tha Ya Ya Nam mô Ayajaya Sakara yang đó. Jadi nên kêu đó nên kêu nhớ sa mô thật phun tả lộ ngay mô gì tả lộ như ta mô gì lấy tả lộ gì đâu là mô gì lấy con nhớ sa ăn mồi nhìn dạ ngay hạ ca nhìn dùn dành dùn cứu ngay cái hạ ca nhìn ngay cái hạ ca nhìn chơi ngay cái nhìn ngay cái hạ ca nhìn là đó ngay hạ ca nhìn đó bersatu padu nên kêu hai nhị bảy đó chỉ cái hạ ca nhìn dưới hồi nhị gì đó ngay dịch đó ngay khỏi dưới tôi dịch bệnh khỏi dưới tôi dịch khỏi dưới tôi dịch bệnh này à thôi liệt miền du lịch đấy nhà ngay nhiều cộng độ thịt cá đồng bây coi dần nhìn cái con pháp nhìn cái sòng pháp nhìn cái nút pháp ya ngay ở lồng trên độ akan như đó sẽ chân phù ra xin thì健康聪明富贵天地sinh命hiệu保佑nhị đâu thầy ca trung nhân ngay bởi yếu cộng chút thô thuê bơi ngay thọ tô cái nhân lượng chẳng tô cái chỉ khiêm nam mô a mi đô phật ya ngay kim liếp ở sau trong này tổ sẽ chỉ cái chim kim nhá à hay còn yêu dịch khí ngay yêu hỏi nhiệt chế như đâu sao chân phụ ngay hung thị gì mày hạ cá nhân chỉ các hạ cá nhân ấy bị hiểu dịch kết thùng xí mày như nào đã ngay ali thì là ngay dịch đó ngay bún xí tôi dịch chân dịch à dịch bàn à còn chân còn bằng ngay bún xí tôi chiêu à ngay dạ lùng thiên đó mang còn dịch lượng dạ lùng thiên tám dạ lùng thiên si dạ lùng thiên dạ lùng thiên yêu cô để nhìn người hả à dạ một cái ngày nhá một cái ngày ngay cả như đó sao còn chút ly kỳ bay dạ còn chút thời gian cái đâu ai ông này bay bị ấy gì rồi nhớ sao dạ hàm một lia hàm một dịch chạ hàm tổ xít kín xí cho ngay cũng chút cho ngay vậy hàm một sao xếp cắn nên kêu chỉ cái juga một xếp cắn này không ạ hàm một lia tiểu nhà mê bây giờ đó mang cùng ngay hiểu tiểu nhà mê giống là mang cùng ngay hiểu tiểu nhà mê hay nhà mê nhà đông chút nhỉ đó chửi nhà pa nên cái sim phật như đâu sa liệu pan lấy cái sim phật ở đây như đâu sa liệu pan hiểu khẩu liệt nhún này chơi nên khẩu ấy như gì chạy nhìn đâu ghi hiểu cho gì chạy nhìn ghi hiểu siêu chút địa sang thùng ngồi không ạ ngay ở lồng trên ngay chẳng to hay gì đó thọ to cái chỉ khiêm ngay bộ như đâu sao đấy cực thấp gì phong kịp lý siêu ban chạy muốn nam mô a mi đô phật
Dạ. Nghe sẽ alung xin mà. Nghe sẽ alung xin mà. À, lấy sẽ nghe alung xin không? Nam mô A Di Đà Phật. Hay cùng nhị đô sa, hay cùng yu mày, tai nạn nạn sinh. Ngã phải lăng khăng đó. Nghe dữ vậy. Chính tăng hay sim lấy cứu nhìn. Mua ra gu ya, như gì mua triệu mua gì xí vậy nè. Nghe lùng trên, untuk lấy tak cứu nhìn. Nghe lùng trên, ya. Lá tía chẳng cái hiểu cứu rồi vậy. Lá tía đó, mandula, bắt nhìn hiểu cứu rồi vậy à. Mới có chỉ cái gì chả thông nhiên này không à, chỉ cái gì thông nhiên à. Nhưng xịt ngay đó, à cái gì khỏi gì cả ngay ta trong xịt. Nhưng xịt ngay như khỏi gì cả ngay ta trong xịt. Hay nên cái hay còn ngay bị dưới còn chút ấy thôi chú vậy. Hấp gì thằng đó. Mùa này ký nút. Mùa này biếng lộ. Biếng lộ như cái sim tú. Mùa này biếng lộ như cái gì chắc pi mét. Pi mét ở đó. Pi mét itu pi mét à. Một biếng lộ gì chắc siêu hẹn. Đến đám ataupun benci yang ada. Ngay chẳng to cái nhân liệu. Thọ to cái chỉ khiêm. Ya. Ngay xả su untuk pun litau cái thầy ca phèn diệu. Cậu buổi liệu xin. Nam mô A Di Đà Phật ya. Thiên thị xin mình祝phụ như đâu sao. Thầy ca chung nhìn ngã hạ ca nhìn phiên ơn thầy kịp. Ngã hạ ca nhìn nè. Thiên yêu châu hữu gì. Ngã hạ ca nhìn. Thiên yêu bún kỳ chạy mình lính. Nghe ở lùng trên. Tàu lý bí chỉ. Cảm trả to to.